Mặc dù sau này vì trình độ chơi game quá kém, cuối cùng tổng hợp đánh giá đã rớt từ cấp B xuống cấp C, nhưng qua đó cũng có thể thấy kỳ ngộ đáng ngưỡng mộ đến mức nào. Do đó, khi nghe thấy lời của thanh niên da trắng trước mặt, Lý Văn Phong và đồng đội đầu tiên là kinh ngạc, sau đó là vui mừng. Từ trước đến nay, họ cũng chỉ nhìn thấy người khác kể về các loại nhiệm vụ kỳ ngộ trên diễn đàn, nhưng họ chưa từng gặp qua. Không ngờ hôm nay cuối cùng cũng đến lượt họ. Có thể, ta có thể. Gã đồng đội lúc này mặt mày hớn hở liên tục gật đầu, hận không thể lập tức nhào tới ôm đùi. Nhưng Lý Văn Phong thì tương đối bình tĩnh, vội vàng đưa tay ngăn lại, nói, bình tĩnh một chút, hỏi rõ ràng trước đã. Nhiệm vụ kỳ ngộ của siêu duy sát là kỳ ngộ, nhưng cũng là nguy hiểm. Nếu nhiệm vụ quá khó, rất có thể sẽ là tự sát, do đó, vẫn phải hỏi rõ xem là nhiệm vụ gì, sau đó mới quyết định có nên nhận hay không. Gã đồng đội bị cản lại, đầu tiên là nhíu mày, có chút không vui, khi không liên quan đến lợi ích cá nhân. Hắn đương nhiên khách khí với Lý Văn Phong có trình độ chơi game cao, nhưng bây giờ liên quan đến lợi ích cá nhân, Lý Văn Phong cản hắn lại khiến hắn rất khó chịu. Tuy nhiên, sau khi nghe Lý Văn Phong nói, hắn nhanh chóng giãn mày ra, tiếp tục cười khách khí nói, Hỏa ca, anh nói đúng, là ta suy nghĩ chưa thấu đáo. Nhìn dáng vẻ của đồng đội, Lý Văn Phong khẽ cau mày, cũng phát hiện ra đồng đội lần này có chút hẹp hòi và chỉ biết lợi ích trước mắt. Nhưng đã tổ đội rồi, không còn cách nào khác, chỉ có thể tiếp tục. Hắn hít sâu một hơi, nhìn về phía thanh niên da trắng tóc xoăn trước mặt, hỏi, xin hỏi ngài nói thuốc giải có thể lấy được ở đâu? Còn nữa, có thể tiện hỏi một chút, quả gọi là thánh vật trên tay ngài có tác dụng gì không? Bởi vì trong tay họ cũng có một quả gọi là thánh vật, là nhiệm vụ của họ trong trò chơi. Ngay từ đầu, họ đã thử nhiều cách với quả thánh vật đó, cuối cùng, ngoại trừ việc xác định được thánh vật đó rất cứng, thì không có kết quả nào khác. Nhưng bây giờ, NPC thổ dân của thế giới này dường như biết quả thánh vật giống như vậy là gì, hơn nữa còn biết tác dụng và cách sử dụng. Lý Văn Phong muốn thử xem có thể moi ra thông tin về phương diện này từ miệng đối phương hay không. Thuốc giải, ta nghe nói có thể có trên người của thủ lĩnh cường đạo ở phía tây ngoài thành Gastins. Thanh niên da trắng tóc xù vừa cười vừa nói, về phần tác dụng của thánh vật, cũng rất đơn giản. Nó có thể tăng cường một phương diện nào đó của con người, hoặc sức mạnh, hoặc tốc độ, hoặc là thể năng và trí tuệ. Tuy nhiên, cần phải có phương pháp đặc biệt mới có thể hóa giải được sức mạnh thần bí bên trong. Sức mạnh của thánh đình kỵ sĩ bắt nguồn từ thánh vật, mà quả thánh vật trong tay ta được gọi là quả nhanh nhẹn, sau khi được hóa giải, nó có thể tăng gấp đôi tốc độ cơ thể của người bình thường. Hả? Nghe được lời của thanh niên da trắng tóc xù, cả Lý Văn Phong lẫn gã đồng đội kia trong nháy mắt đều đỏ mắt. Họ cũng có suy nghĩ và tâm trạng giống như Tô Lăng khi mới biết về thánh vật. Quả nhanh nhẹn có thể tăng gấp đôi tốc độ cơ thể của người bình thường, cũng chính là trực tiếp tăng một điểm thuộc tính. Nếu như có thể cướp được thánh vật trong tay những người chơi khác. Nghĩ đến đây, ngay cả Lý Văn Phong, người chơi cấp B, cũng cảm thấy hơi thở dồn dập, càng không cần phải nói đến đồng đội bên cạnh. Mắt hắn đã đỏ ngầu. Chúng ta giúp ngài lấy được thuốc giải, ngài thật sự sẽ tặng cho chúng ta quả này và cho chúng ta biết cách sử dụng sao? Lý Văn Phong nghiêm túc hỏi lại. Đó là đương nhiên. Thanh niên da trắng tóc xù cười trả lời. Tốt, việc em gái của ngài cần thuốc giải cứ giao cho chúng ta. Lý Văn Phong đáp ứng ngay sau khi nhận được câu trả lời chắc chắn. Cường đạo ngoài thành cũng chỉ là người bình thường, mặc dù số lượng không ít, nhưng nếu họ muốn đối phó, hẳn là cũng không quá khó. Vậy thì làm phiền các ngươi. Thanh niên da trắng tóc xù chân thành nói, ta sẽ đợi các ngươi trở về ở đây. Lý Văn Phong và đồng đội sau khi thấy vậy, nhìn nhau, liền nhanh chóng rời đi. Tuy nhiên, sau khi rời đi, vừa đi được một đoạn, Lý Văn Phong, người có đầu óc dần tỉnh táo lại, chậm rãi nhíu mày. Hắn cảm thấy có gì đó kỳ lạ. Nhưng rốt cuộc kỳ lạ ở đâu, hắn lại không nói ra được. Sau khi họ vào trò chơi, ngoại trừ đụng độ một đội người chơi, những người chơi khác không hề biết đến sự tồn tại của họ. Hơn nữa, cho dù biết đến sự tồn tại của họ, hẳn là cũng không có người chơi nào có thể đoán trước được họ sẽ đến tòa thành này. Do đó, đối với nhiệm vụ kỳ ngộ, hắn không nghi ngờ. Không thể nào có người đoán trước được hắn sẽ đến đây, sau đó sớm mai phục chứ. Vậy thì hắn thật sự muốn báo cáo đối phương bật hách. Nhưng, cảm giác kỳ lạ đó của hắn vẫn không thể xua tan được. Rốt cuộc là có vấn đề ở đâu? Trong khi hắn đang cảm thấy kỳ lạ, đồng đội bên cạnh lại vô cùng phấn khích. Hỏa ca, có phải chúng ta sắp bay lên không? Gã đồng đội phấn khích nói, nếu quả thánh vật kia thật sự có thể tăng một điểm thuộc tính, vậy chúng ta đoạt thánh vật mà những người chơi khác đang hộ tống, chẳng phải là trực tiếp cất cánh sao? Lời nói của đồng đội khiến suy nghĩ của Lý Văn Phong quay trở lại hiện tại, hắn nhìn đối phương một chút, trả lời, về lý thuyết là như vậy không sai, nhưng có thể mang những thuộc tính đã tăng này ra ngoài hay không, mang ra ngoài được bao nhiêu, điều này lại liên quan đến độ hoàn thành nhiệm vụ trò chơi. Nếu chúng ta không liên minh với những người chơi khác cùng nhau đối phó với Tô Lăng và thời cảnh, thì đừng nghĩ đến nhiệm vụ trò chơi, độ hoàn thành cũng sẽ rất thấp. Như vậy, thuộc tính có thể mang ra ngoài cũng rất ít, nhiều lắm là chỉ có thể thoải mái một chút trong trò chơi này, vậy thì có ý nghĩa gì? Ách, không thể nói như vậy, nếu chúng ta có thể cướp được tất cả thánh vật mà những người chơi khác đang hộ tống, có lẽ thuộc tính tăng cường có thể tạo ra hiệu ứng áp đảo đối với hai cao thủ kia.
Gã đồng đội nói với vẻ mơ mộng, đến lúc đó chẳng phải chúng ta vừa có thể tăng thuộc tính, lại vừa có thể hoàn thành nhiệm vụ sao? Nói đến phần sau, gã đồng đội này đã bắt đầu mơ mộng. Lý Văn Phong lại lắc đầu. Người chơi cấp thấp chính là người chơi cấp thấp, luôn nghĩ mọi chuyện quá đơn giản. Nếu thật sự có thể như vậy, hắn đã không làm sao. Phải có khả năng thực hiện được mới được. Đội chơi không phải là bù nhìn, bày ở một chỗ cố định tùy ý xoa nắn. Trước tiên phải tìm được đội chơi khác, sau đó phải đánh thắng, cuối cùng là phải may mắn, đừng nhắc đến việc gặp được hai cao thủ kia trước. Bất kỳ điều kiện nào trong số đó đều rất tốn thời gian, căn bản không phải muốn làm là có thể làm được. Trừ khi là bật hack toàn bản đồ, có thể nhìn thấy vị trí của tất cả người chơi thì còn tạm được. Nghĩ đến đây, Lý Văn Phong lười biếng thảo luận với gã đồng đội, nói, trước tiên tập trung hoàn thành nhiệm vụ kỳ ngộ trước mắt đi. Gã đồng đội cũng không nhận ra sự thiếu kiên nhẫn của Lý Văn Phong, bị nhiệm vụ kỳ ngộ làm choáng váng đầu óc, cũng không nghĩ nhiều, liền vội vàng gật đầu. Sau đó, hai người liền rời khỏi thành Gastins, thẳng hướng đám cường đạo ngoài thành, còn kế hoạch liên minh ban đầu của họ, trước nhiệm vụ kỳ ngộ, cả hai đều ăn ý không nhắc đến. Thế giới này, cường đạo ở ngoại ô cơ bản đều là những người bình thường không an phận, do đó, trước mặt Lý Văn Phong, người chơi cấp B, những cường đạo này căn bản không có sức chống cự. Số lượng cường đạo ở ngoại ô này không ít, nhưng không được huấn luyện bài bản, rất rời rạc, lòng người cũng không đoàn kết. Lý Văn Phong hơi dùng chút thủ đoạn vượt qua phạm trù người thường, liền khiến đám cường đạo kia sợ hãi không dám tiến lên. Rất nhanh, Lý Văn Phong và đồng đội đã xuyên qua hang ổ của cường đạo, tìm được thủ lĩnh cường đạo. Tuy nhiên, dù họ có ép hỏi thế nào, cũng không moi ra được thông tin về thuốc giải từ miệng tên thủ lĩnh cường đạo, điều này khiến hai người rất kỳ lạ. Bất đắc dĩ, họ chỉ có thể mang tên thủ lĩnh cường đạo trở về, trực tiếp ném tên thủ lĩnh cường đạo xuống trước mặt thanh niên da trắng tóc xù và giải thích tình hình. Không có thuốc giải sao? Thanh niên da trắng tóc xù sau khi nghe họ nói, vẻ mặt ngộ ra nói, vậy có lẽ là ta nhớ nhầm, hình như là ở chỗ thủ lĩnh cường đạo phía đông thành. Lý Văn Phong và đồng đội không nói nên lời. Chuyện này cũng có thể nhớ nhầm sao? Nhưng không có cách nào, NPC đã nói như vậy, họ còn có thể làm gì? Hai người chỉ đành phải chạy đến phía đông thành một chuyến. Tuy nhiên, thủ lĩnh cường đạo ở phía đông thành cũng không biết gì cả, căn bản không hiểu thuốc giải là gì. Bất đắc dĩ, hai người lại chỉ có thể mang thủ lĩnh cường đạo ở phía đông thành trở về. A, lại không có sao. Thanh niên da trắng tóc xù ảo não nói, chẳng lẽ ta lại nhớ nhầm? Không chừng là ở chỗ thủ lĩnh cường đạo phía bắc thành. Lý Văn Phong và đồng đội lại một lần nữa không nói nên lời. Đồng thời trong lòng cũng không khỏi có chút tức giận. Tên NPC chết tiệt này đang làm cái quái gì vậy? Khiến họ phải chạy hai chuyến vô ích. Nhưng kỳ ngộ đang ở trước mắt, hơn nữa hai chuyến đều đã chạy, cứ như vậy từ bỏ, họ cũng có chút không cam tâm. Thế là, họ lại phải chạy chuyến thứ ba. Cứ như vậy, thanh niên da trắng tóc xù dùng các loại từ ngữ có thể, hình như, không chừng, đại khái mơ hồ, khiến Lý Văn Phong và gã đồng đội phải chạy khắp thành phố. Hai người cũng vì tâm lý đã làm thì làm cho chót, càng lún càng sâu. Liên tiếp 2 ngày, họ đều chạy khắp nơi xung quanh thành Gastins để làm nhiệm vụ, chạy đến mức trong lòng dần dần tức giận. Còn thanh niên da trắng tóc xù thì trong lúc họ đi làm nhiệm vụ, mang theo những người hoặc vật mà họ mang về từ nhiệm vụ, đến sảnh tuyển mộ nhận hết khoản tiền thưởng này đến khoản tiền thưởng khác. Cuối cùng, sau khi hoàn thành nhiệm vụ một lần nữa, kết quả lại dẫn đến nhiệm vụ mới, gã đồng đội có chút không chịu nổi. Không được, Hỏa ca, cứ tiếp tục như vậy không ổn, hay là chúng ta trực tiếp ra tay cướp đi. Gã đồng đội đã chạy nhiệm vụ suốt 2 ngày, khó chịu nói trên đường đến nhiệm vụ mới, đã chạy 2 ngày rồi, không thấy có dấu hiệu kết thúc. Chúng ta trực tiếp ra tay, trói tên NPC kia lại, sau đó dùng em gái của hắn uy hiếp hắn nói ra cách sử dụng quả thánh vật. Ngươi coi thánh đình kỵ sĩ trong thành phố là đồ ăn chay sao? Lý Văn Phong liếc nhìn đồng đội sau khi nghe nói, liền nói, trước đó ta đã thăm dò qua, thánh đình kỵ sĩ của thế giới này, thực lực kém nhất cũng tương đương với người chơi cấp C bình thường, các chỉ số tố chất cơ thể khoảng 2. Mà đội trưởng thánh đình kỵ sĩ trong đó càng có tố chất cơ thể không thua kém người chơi cấp B. Hơn nữa họ dường như được bồi dưỡng kỹ năng cận chiến từ nhỏ, cho dù là ta cũng chưa chắc đã đánh thắng được một đội trưởng kỵ sĩ, ngươi chắc chắn muốn ra tay. Nghe Lý Văn Phong nói, đồng đội lập tức xì hơi, vẻ mặt bực bội nói, vậy phải làm sao, cứ chạy như vậy không dứt, đến bao giờ mới kết thúc? Mới có 2 ngày thôi, trước kia ngươi chơi mấy trò web game không phải cũng chạy nhiệm vụ liên hoàn sao? Lý Văn Phong lại liếc nhìn hắn, trước kia thời đại web game, một nhiệm vụ liên hoàn có thể lên đến 300 vòng, đây đã là gì? Web game không cần tự mình chạy, chỉ cần nhấp chuột là được. Gã đồng đội bất lực nói, bây giờ đổi thành tự mình chạy, quá khó tiếp thu. Nghe đồng đội phàn nàn, Lý Văn Phong trong lòng khẽ động, nói, như vậy đi, nhiệm vụ ta sẽ chạy, ngươi quay lại lặng lẽ quan sát tên NPC kia. Trải qua 2 ngày chạy vòng nhiệm vụ, bản thân Lý Văn Phong thực ra cũng có chút tức giận. Ngoài miệng nói đây đã là gì, nhưng như gã đồng đội nói, nhấp chuột và tự mình chạy vẫn không giống nhau. Hơn nữa, trong 2 ngày này, vừa chạy nhiệm vụ, hắn cũng vừa suy nghĩ về điểm kỳ lạ mà hắn cảm thấy. Mặc dù vẫn chưa nghĩ ra điểm kỳ lạ ở đâu, nhưng hắn đã nảy sinh một số phỏng đoán. Thế nên, nhân cơ hội đồng đội cau nhau,
Hắn dứt khoát bảo đối phương đi nghiệm chứng một chút những phỏng đoán của mình, mặc dù hắn cảm thấy những phỏng đoán này hẳn là chỉ là hắn nghĩ nhiều, nhưng vừa hay hắn cũng nghe phiền đồng đội phàn nàn suốt dọc đường, chi bằng bảo đối phương đi, yên tĩnh một chút, chẳng phải tốt hơn sao? Quan sát tên NPC kia, quan sát cái gì? Gã đồng đội sửng sốt khi nghe hắn nói, nhưng sau đó vẫn lập tức đồng ý, được. Chỉ cần không bắt chạy nhiệm vụ là được. 2 ngày nay chạy đến phát nôn. Quan sát xem hắn đã làm gì trong lúc chúng ta chạy nhiệm vụ, đợi ta trở lại thì nói cho ta biết. Lý Văn Phong nói, được, gã đồng đội đồng ý ngay. Sau đó, hai người liền chia nhau ra, đồng đội quay lại gần sảnh tuyển mộ, bí mật quan sát NPC đã tuyên bố nhiệm vụ kỳ ngộ, còn Lý Văn Phong thì tiếp tục chạy nhiệm vụ. Rất nhanh, Lý Văn Phong đã hoàn thành vòng nhiệm vụ này, quay lại gần sảnh tuyển mộ. Hắn không lập tức đi giao nhiệm vụ, mà đi đến địa điểm đã hẹn trước để tìm đồng đội. Thế nào? Lý Văn Phong hỏi, có gì bất thường không? Gã đồng đội lắc đầu, trả lời, không, hắn thật sự đứng ở đó không nhúc nhích. Vậy sao? Lý Văn Phong nghe vậy, gật đầu. Xem ra đúng là mình nghĩ nhiều. Vậy đi thôi, đi giao nhiệm vụ. Lý Văn Phong nói, sau khi giao nhiệm vụ xong, ngươi tiếp tục ở đây bí mật quan sát, nhiệm vụ cứ để ta chạy. Được thôi, Hỏa ca. Gã đồng đội đắc ý đáp. Có thể không phải chạy những nhiệm vụ khiến người ta phát nôn, ở gần đây tìm một chỗ ngồi bí mật quan sát, sau đó lại có thể hoàn thành nhiệm vụ kỳ ngộ, đơn giản quá tuyệt vời. Giờ phút này, hắn chỉ cảm thấy bám đuôi streamer quả nhiên thoải mái. Xin chào, đây là thứ mà ngài muốn chúng ta tìm. Lý Văn Phong và đồng đội đến trước mặt thanh niên da trắng tóc xù, giao vật phẩm nhiệm vụ của vòng này cho đối phương. Trong 2 ngày này, vòng nhiệm vụ mà họ chạy đã chuyển từ tìm kiếm thuốc giải sang tìm kiếm nguyên liệu để điều chế thuốc giải. Càng ngày càng giống trò chơi, khiến hai người dần dần quen. Lần này, sau khi giao vật phẩm nhiệm vụ, hai người liền chờ thanh niên da trắng tóc xù tiếp tục tuyên bố vòng nhiệm vụ tiếp theo. Tuy nhiên, thanh niên da trắng tóc xù sau khi nhận vật phẩm nhiệm vụ lần này, đột nhiên vẻ mặt cảm kích nói, vô cùng cảm ơn hai vị đã giúp đỡ trong mấy ngày nay, nguyên liệu thuốc giải đã được chuẩn bị đầy đủ, đây là phần thưởng đã hứa với hai vị. Dứt lời, thanh niên liền đưa tay ra, mở lòng bàn tay ra, lộ ra quả trái cây màu xanh lam trong lòng bàn tay. Gastins là một thành phố công bằng, lần này hai vị dũng giả mặc dù đều giúp đỡ ta, nhưng xét quá trình giúp đỡ, rõ ràng là vị dũng giả này đã bỏ ra nhiều công sức nhất. Cho nên, nhân danh công bằng, quả nhanh nhẹn này thuộc về ngươi. Thanh niên da trắng tóc xù lại lên tiếng, nói xong, liền đưa quả trái cây màu xanh lam cho Lý Văn Phong. Lý Văn Phong và đồng đội đều sững sờ. Hai người tuyệt đối không ngờ rằng, chạy nhiệm vụ liên hoàn suốt 2 ngày, thế mà đến vòng này đột nhiên kết thúc. Nhìn NPC đưa quả nhanh nhẹn đến, Lý Văn Phong ngạc nhiên kinh ngạc. Tuy nhiên, đồng đội bên cạnh thì hoàn toàn ngược lại. Sau khi sững người, khuôn mặt đồng đội này trong nháy mắt trở nên giận dữ. Giờ khắc này, sự tức giận mà đồng đội đã kìm nén trong mấy ngày nay, cộng thêm tính cách hẹp hòi vốn có, cùng nhau bùng nổ. Hắn hoàn toàn quên mất rằng trong mấy ngày nay đi đến hang ổ của cường đạo, hắn thực sự đều làm nền, người ra tay đều là Lý Văn Phong, tức giận mắng to, hỏa nha trùng thiên. Ngươi được lắm, hóa ra là đang chờ ta ở đây. Chả trách muốn đuổi ta về, tự mình đi hoàn thành nhiệm vụ. Ngươi chắc chắn đã sớm biết nhiệm vụ đến vòng này là kết thúc rồi phải không? Đồ chó chết, vậy mà muốn nuốt trọn kỳ ngộ, lão tử nhất định sẽ vạch trần ngươi. Lý Văn Phong khi nhìn thấy quả nhanh nhẹn được đưa đến trước mặt mình, sau khi hơi ngạc nhiên, cũng ý thức được đồng đội bên cạnh chắc chắn sẽ có phản ứng căng thẳng. Hắn vội vàng định lên tiếng, trấn an đối phương, định nói sẽ cho đối phương quả trong đội của mình. Nhưng đối phương nói quá nhanh, hắn còn chưa kịp mở miệng, đối phương đã phun ra. Nhất là những lời nói ra còn đặc biệt khó nghe. Trong lúc nhất thời, Lý Văn Phong cũng nổi giận. Hắn cũng tức giận khi chạy nhiệm vụ trong 2 ngày này, chỉ là vì là streamer và bản thân hắn có tố chất cao, nên mới không thể hiện ra ngoài. Nhưng bây giờ, gặp phải đồng đội óc như vậy, mắng còn khó nghe như vậy, người đất cũng còn có 3 phần hỏa khí. Chỉ thấy hắn một tay nhận lấy quả trái cây màu xanh lam, mắng lại đồng đội, ngươi vạch trần cái con khỉ. Không phải ngươi như vậy sao, nếu không phải ta mang ngươi theo, ngươi vào đây sống không quá 2 ngày. Nhiệm vụ kỳ ngộ này ban đầu ngươi đã làm nền, chạy nhiệm vụ liên hoàn mà cũng hừ hừ tức giận, đồ bỏ đi. Hai người trong nháy mắt mắng nhau ngay tại chỗ. Tô Lăng nhìn hai người mắng nhau nhưng chậm chạp không động thủ trước mặt, quyết định thêm một mồi lửa. Chỉ thấy hắn giống như một NPC, thờ ơ trước sự tranh cãi của hai người, cười nói tiếp, vị dũng giả này cũng không cần nản lòng, ngươi mặc dù không bỏ ra nhiều công sức như vị dũng giả này, nhưng không có công lao cũng có khổ lao, ta sẽ nói cho ngươi biết cách sử dụng quả thánh vật, đợi ngươi tìm được quả thánh vật khác sau này, tự nhiên cũng có thể có được sức mạnh to lớn. Cùng với giọng nói, thân hình liền nghiêng về phía trước, ghé sát vào tai đồng đội, miệng mấp máy, nhanh chóng nói liên tiếp. Nói xong, Tô Lăng liền trở lại tư thế ban đầu, vừa cười vừa nói, hai vị dũng giả, mặc dù hôm nay các ngươi đã có được quả thánh vật và cách sử dụng, nhưng xin hãy nhớ, đoàn kết mới thực sự là sức mạnh, tin tưởng đồng đội mới có thể dũng cảm tiến lên. Một lần nữa cảm ơn hai vị dũng giả đã giúp đỡ. Nói xong lời cuối cùng, Tô Lăng hơi cúi người về phía hai người, cõng Trần Toa Toa đang nằm trong quan tài trên mặt đất, quay người rời đi. Hành động đó của hắn,
cũng khiến Lý Văn Phong và đồng đội đang mắng nhau phải sững người tại chỗ. Lý Văn Phong có chút kinh ngạc nhìn Tô Lăng rời đi, lại nhìn đồng đội trước mặt, trong lúc nhất thời sắc mặt có chút biến ảo. Tên NPC chết tiệt này làm cái quái gì vậy? Đưa quả cho mình, đợi mình và gã đồng đội cãi nhau, lại nói cho đối phương biết cách sử dụng quả, đây là người có thể làm được sao? Vừa rồi mình đã như vậy rồi, ngươi bảo ta bây giờ cúi đầu xuống hỏi đối phương cách sử dụng quả kiểu gì? Đây là lý do Lý Văn Phong kinh ngạc. Còn nguyên nhân khiến đồng đội thất thần là vì hắn căn bản không nghe thấy gì cả. Đừng nói đến cách sử dụng quả thánh vật, hắn trực tiếp không nghe thấy một chút âm thanh nào. Trong lúc nhất thời, hắn không khỏi nghi ngờ tai mình có phải có vấn đề hay không. Nhìn bóng dáng Tô Lăng rời đi, hắn vội vàng xoa xoa tai, sau đó lớn tiếng gọi, "Này, đại ca, có thể nói lại một lần được không? Ta không nghe thấy." Tuy nhiên, Tô Lăng nào có để ý đến, bóng dáng cùng chiếc quan tài càng lúc càng xa. Gã đồng đội muốn đuổi theo, nhưng Lý Văn Phong đột nhiên né người, chặn trước mặt. "Chia cho ngươi một quả thánh vật, ngươi nói cho ta biết cách sử dụng." Lý Văn Phong nhìn đồng đội, mặt không biểu cảm nói. Ngoại trừ quả thánh vật màu xanh lam kia, quả thánh vật mà họ hộ tống khi vào trò chơi cũng là một quả trái cây. Vì hắn có thực lực mạnh mẽ, lại thêm lúc đầu là hắn mang theo đồng đội, cho nên đã để ở trên người hắn. Hiện tại, hắn có 2 quả thánh vật, nhưng không có cách sử dụng, điều này khiến hắn cực kỳ khó chịu, chỉ có thể chặn đồng đội lại, yêu cầu cách sử dụng. Còn về việc đồng đội vừa rồi nói không nghe thấy gì, bản thân cho rằng chẳng qua là đối phương nhanh trí, muốn dùng cớ này để chuồn đi, hoặc là giả vờ không biết cách sử dụng để lừa gạt qua cửa. Nhưng chút thủ đoạn nhỏ này sao có thể qua mắt được hắn? Chó ngoan không cản đường, mau cút ngay. Gã đồng đội lo lắng mắng. Gã thực sự rất sốt ruột, bởi vì bản thân thực sự không nghe thấy NPC nói cách sử dụng. Hơn nữa, gã cũng rất muốn biết cách sử dụng, như vậy cho dù không cần 2 quả thánh vật trong tay Lý Văn Phong, mang thông tin này đi đầu quân Tô Lăng hoặc thời cảnh, một trong 2 cao thủ này, tin rằng cũng có thể đổi lấy không ít lợi ích. Nhưng Lý Văn Phong cứ khăng khăng cản trở, điều này khiến gã tức giận chửi ầm lên. Ban đầu Lý Văn Phong còn không để ý, nhưng theo đồng đội càng mắng càng khó nghe, khuôn mặt không biểu cảm của Lý Văn Phong cũng dần trở nên khó coi. Cuối cùng, khi đồng đội này nói một câu sau này ngươi tìm bạn gái chắc chắn bị cắm sừng, câu nói này trong nháy mắt khiến Lý Văn Phong nhớ tới khoản vay trả góp mà hắn vẫn đang trả cho bạn gái cũ, cuối cùng nổi cơn tam bành. Chết tiệt, lão tử hôm nay cho dù bị cấm trò chơi cũng phải xử lý ngươi. Lý Văn Phong nổi trận lôi đình, một thanh trường đao trong nháy mắt xuất hiện trên tay. Gã đồng đội vốn đang chửi bới thấy vậy, lập tức biến sắc, bình tĩnh, quân tử động khẩu không động thủ, mắng không lại liền động đao. Ngươi là người có khuynh hướng bạo lực, ta nói sai câu vừa rồi, ngươi là người sau này không tìm được bạn gái, cắm sừng cũng không có cơ hội. Vừa nói, gã vừa định quay người bỏ chạy. Nhưng Lý Văn Phong nào có để gã tọa nguyện, một đao liền đâm tới từ phía sau đối phương. Phập, một tiếng lợi khí đâm vào da thịt vang lên. Gã đồng đội phát ra một tiếng kêu thảm thiết nhận cơm hộp. Sau khi đâm chết đối phương, Lý Văn Phong thở phào nhẹ nhõm, tâm trạng thoải mái hơn không ít. Tuy nhiên, giây tiếp theo, người chơi Đại Hắc Oa bị người chơi Tô Lăng đào thải khỏi cuộc chơi. Hả? Lý Văn Phong kinh ngạc, Tô Lăng? Ở đây làm gì có Tô Lăng? Ý nghĩ này vừa xuất hiện trong đầu hắn, đột nhiên, phập, hắn bỗng nhiên cảm thấy đau nhói ở vùng thắt lưng phía sau, thuộc tính cơ thể mạnh mẽ của người chơi cấp B, khiến hắn không chết ngay lập tức. Hắn gian nan quay đầu, ngạc nhiên phát hiện là tên NPC da trắng tóc xù đã giao nhiệm vụ kỳ ngộ cho họ, đã quay trở lại. Lúc này, đối phương đang than thở, đã nói với các ngươi rồi, đoàn kết mới thực sự là sức mạnh, tin tưởng đồng đội mới có thể dũng cảm tiến lên, sao lại không nghe? Giờ khắc này, Lý Văn Phong cuối cùng cũng hiểu rõ điểm kỳ lạ mà hắn cảm thấy là gì. Đó chính là hình thức giao nhiệm vụ. Siêu Duy Sát là một trò chơi mô phỏng có độ tự do cao, lại đột nhiên xuất hiện hình thức NPC giao nhiệm vụ kiểu web game cũ kỹ, cảm giác không hài hòa này không thể rõ ràng hơn. Mặt khác, lại có người chơi ngụy trang thành NPC. Loại thao tác thần sầu này không phải hắn chưa từng nghĩ đến, nhưng độ khó thực hiện quá cao. Vừa phải hiểu rõ động tĩnh của người chơi khác, lại phải hiểu rõ thế giới trò chơi, còn phải có thể đưa ra những thứ hoặc thông tin khiến người chơi động lòng. Bất kỳ điều nào trong số này đều rất khó thực hiện, chứ đừng nói đến việc kết hợp tất cả lại. Thế nhưng, lại có người làm được. Nếu là người khác, Lý Văn Phong chắc chắn sẽ báo cáo đối phương. Nhưng người này lại là bạn cũ của hắn. Nghĩ đến lần đầu tiên hai người gặp nhau trong trò chơi, đối phương đã dùng phương thức quỷ thần khó lường để loại bỏ hắn. Hắn trong nháy mắt cảm thấy những gì mình đang trải qua bây giờ không phải là không thể chấp nhận được. So với lần trước, hắn thậm chí còn không nhìn thấy mặt đối phương, lần này, ít nhất hắn đã nhìn thấy đối phương. Nghĩ đến đây, Lý Văn Phong cũng coi như không còn gì tiếc nuối. Chỉ là đáng tiếc. Lại phải rớt từ cấp B xuống cấp C. Mang theo suy nghĩ cuối cùng, ý thức của Lý Văn Phong rút khỏi cơ thể nhập vai, rời khỏi trò chơi. Người chơi Hỏa Nha Trùng Thiên bị người chơi Tô Lăng đào thải khỏi cuộc chơi. Đội ngũ do người chơi Hỏa Nha Trùng Thiên làm đội trưởng, bị đội ngũ do người chơi Tô Lăng làm đội trưởng đào thải khỏi cuộc chơi. Quảng trường trò chơi, một vệt sáng trắng lóe lên. Lý Văn Phong xuất hiện trên quảng trường.
Hắn thoáng chốc hoảng hốt vì cảm giác ý thức xuyên qua. Nhưng rất nhanh, sau khi hắn hồi phục, lập tức không chút do dự đăng xuất khỏi trò chơi, sau đó mở diễn đàn siêu duy sát lên, định viết bài vạch trần thao tác giả mạo NPC của Tô Lăng. Còn chưa kịp viết, hắn đã nhìn thấy một bài đăng trên diễn đàn. Streamer Hỏa Nha trùng thiên giết đồng đội, nuốt trọn kỳ ngộ, tố chất quá kém. Nhìn thấy bài đăng này, Lý Văn Phong lập tức giận đến tái mặt. Không cần nhấp vào xem, Lý Văn Phong cũng biết người đăng bài là ai. Chết tiệt, tên anti-fan chết tiệt này. Sau khi bị loại khỏi chế độ nhiều người chơi bị loại sẽ có thông báo chi tiết về việc bị loại, thông báo ai đã loại ai cho những người chơi khác. Hắn không tin tên đồng đội kia không hiểu thông tin bị loại. Người chơi cấp D đã không còn là người mới cấp E, cấp F, cho dù trình độ không cao, nhưng ít nhất cũng hiểu rõ cơ chế trò chơi. Cho nên, tên khốn kia chỉ đơn thuần là muốn bôi nhọ hắn mà thôi. Nghĩ đến đây, Lý Văn Phong trực tiếp nhấp vào bài đăng để đáp trả. Trong trò chơi, sau khi xử lý Lý Văn Phong, Tô Lăng lấy đi quả nhanh nhẹn mà hắn đã đưa ra và quả thánh vật mà đối phương mang theo, không dừng lại một lát, lập tức né người chạy vào con hẻm nhỏ gần đó. Động tĩnh ở đây đã sớm kinh động đến những người xung quanh sảnh tuyển mộ, từ việc Lý Văn Phong và đồng đội mắng nhau đến động thủ, sau đó Tô Lăng quay lại, đâm sau lưng Lý Văn Phong. Quá trình này tuy rất nhanh, nhưng xung quanh vẫn tụ tập rất đông người dân bản địa của thế giới này. Tuy nhiên, những người dân bản địa tụ tập xung quanh cũng chỉ đứng từ xa quan sát, không có ai tiến lên ngăn cản hay khuyên can. Trị an trong thành phố tự nhiên có quan trị an và thánh đình kỵ sĩ lo liệu, người bình thường, lính đánh thuê và mạo hiểm giả không có trách nhiệm này, hơn nữa cũng sợ xen vào việc của người khác sẽ gây họa cho bản thân. Do đó, Tô Lăng dễ dàng thoát khỏi hiện trường. Hơn nữa, Tô Lăng từ đầu đến cuối đều mặc áo choàng, che khuất thân hình, không hề lộ mặt, chỉ có Lý Văn Phong và gã đồng đội kia đã trực tiếp giao nhiệm vụ với hắn mới nhìn rõ mặt hắn. Những người dân bản địa khác chỉ có thể nhìn thấy mặt nghiêng của hắn, mà mặt nghiêng lại bị mũ trùm của áo choàng che khuất hơn phân nửa. Cho nên, Tô Lăng căn bản không lo lắng mình bị quan trị an hoặc thánh đình kỵ sĩ của thế giới này tìm thấy. Sau khi né người vào con hẻm nhỏ, nhanh chóng chạy trốn một khoảng cách, hắn liền cởi bỏ áo choàng trên người, đi vào một căn phòng trên nóc nhà gần đó, sau đó ung dung bước ra đường, hòa vào dòng người. Giải quyết người chơi cấp B Lý Văn Phong xong, những đội chơi cấp C khác hẳn là không thành vấn đề. Đi trong đám người, Tô Lăng suy nghĩ. Hắn đặc biệt dành 3 ngày để đến thành phố này và tình cờ gặp người bạn cũ Lý Văn Phong, chính là để sớm giải quyết đối phương, tránh cho đối phương thật sự tổ chức liên minh các đội chơi còn lại. Không phải hắn e ngại liên minh của các đội chơi còn lại, mà là nếu như vậy, các đội chơi còn lại hình thành liên minh, hắn sẽ khó áp dụng kế hoạch mô hình nhân vật của mình. Người chơi cấp B Lý Văn Phong này vẫn còn có chút đầu óc, nếu để đối phương liên minh thành công, như vậy kế hoạch giả mạo NPC tuyên bố nhiệm vụ kỳ ngộ, hoặc là giả vờ liên minh, sau đó đâm sau lưng của Tô Lăng cũng chỉ có thể thực hiện một lần, sau này sẽ không dễ dàng. Cho nên, để giảm bớt phiền phức sau này, Tô Lăng dứt khoát đến giải quyết đối phương trước. Không có người chơi cấp B Lý Văn Phong tổ chức, các đội chơi cấp C còn lại sẽ là một đống hỗn độn, cho dù có người cũng nghĩ đến biện pháp liên minh, nhưng không đủ thực lực để khuất phục các đội chơi cấp C khác, nhiều lắm là chỉ có thể tổ chức thành 2-3 đội liên minh, không thể liên kết tất cả các đội chơi. Tiếp theo sẽ dễ dàng hơn, ngoại trừ thời cảnh kia. Có thể dùng mánh khóe đối phó với Lý Văn Phong, tự nhiên cũng có thể đối phó với các đội chơi cấp C khác. Tô Lăng chỉ cần chú ý lừa gạt trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát là được. Mà như lần này, hắn không hề sơ hở, sau khi Trần Toa Toa đăng xuất, hắn ra ngoài mua quan tài, đồng thời còn đến sảnh tuyển mộ trước, sau đó vừa lúc nhìn thấy Lý Văn Phong và đồng đội kia đang đăng tin tuyển mộ liên minh. Hành động này khiến cho hành vi NPC của hắn có tính logic. Tiếp theo, hắn tự nhiên cũng sẽ ra tay với các đội chơi khác trong khi vẫn duy trì tính logic. Vừa nghĩ, Tô Lăng vừa tăng tốc bước chân, đi đến một căn phòng không người, hắn tạm thời đặt Trần Toa Toa đang nằm trong quan tài ở đó. Đưa Trần Toa Toa ra khỏi quan tài, sau đó quay lại chiếc xe ngựa đã chuẩn bị sẵn gần đó. Tô Lăng đảm nhiệm người đánh xe, lái xe ngựa rời khỏi thành phố này. Thời gian chạng vạng tối, thành Gastins trở nên nhộn nhịp. Quan trị an và thánh đình kỵ sĩ trong thành bắt đầu lấy sảnh tuyển mộ làm trung tâm, bắt đầu tìm kiếm xung quanh. Việc giết người giữa đường là sự khiêu khích đối với một thành phố. Quan trị an và thánh đình kỵ sĩ của thành Gastins bận rộn cả đêm nay. Đáng tiếc, sự bận rộn này chắc chắn là vô ích. Trên đường hoang dã, xe ngựa không ngừng tiến về phía trước. Trong xe, Trần Toa Toa sau khi đăng xuất, đang trong trạng thái ngủ say, mơ màng tỉnh lại, thời gian trôi qua 2 ngày, tương đương với 2 giờ trong thế giới thực. Trần Toa Toa cũng đã ăn tối xong với gia đình ký túc. Tuy nhiên, khi tỉnh lại sau khi thấy mình đang ở trong xe ngựa sóc này, cô có chút khẩn trương, không rõ tình hình. Vẫn là Tô Lăng ở ngoài xe ngựa, quay đầu lại nhìn, nói, em đã trở lại. Điều này mới khiến cô yên tâm. Xin lỗi, bà Smith cứ nói chuyện với em trong lúc ăn tối, ban đầu em dự định 1 giờ là xong, kết quả mất hơn 2 tiếng đồng hồ. Trần Toa Toa giải thích với vẻ áy náy, quay đầu nhìn màn đêm đen kịt phía sau xe ngựa, hiếu kỳ nói, chúng ta đã rời khỏi tòa thành kia rồi sao? Trong thời gian này không có chuyện gì xảy ra chứ? Yên tâm, không có việc gì. Tô Lăng trả lời.
không hề đề cập đến việc tận dụng phế vật, khiến đối phương nằm ván. Trần Toa Toa còn định nói gì đó, nhưng đột nhiên, người chơi siêu nhân điện quang bị thần bí chi lực nguyền rủa bỏ mình, đào thải khỏi cuộc chơi. Người chơi đấu thôn trưởng bị thần bí chi lực nguyền rủa bỏ mình, đào thải khỏi cuộc chơi. Người chơi nam tường bị thần bí chi lực nguyền rủa bỏ mình, đào thải khỏi cuộc chơi. Người chơi thôn thiên tạo hóa bị thần bí chi lực nguyền rủa bỏ mình, đào thải khỏi cuộc chơi. Người chơi không hư công tử bị thần bí chi lực nguyền rủa bỏ mình, đào thải khỏi cuộc chơi. Hàng loạt thông tin đào thải đột nhiên hiện lên trước mắt Tô Lăng và Trần Toa Toa, đếm kỹ, tổng cộng có hơn 10. Nhìn thấy những thông tin đào thải này, Trần Toa Toa trợn tròn mắt, vẻ mặt kinh ngạc, chuyện này đã xảy ra chuyện gì? Còn Tô Lăng thì rất bình tĩnh, bởi vì hắn đã sớm đoán trước được điều này. Từ khi vào trò chơi, năng lực bản thân toàn chi của hắn đã phản hồi, sau khi nhận ủy thác, trong vòng 3 ngày nhất định phải rời khỏi thành phố đầu tiên, nếu không sẽ bị thần bí chi lực nguyền rủa bỏ mình. Mà hiển nhiên, những người chơi bị đào thải này là không thể rời khỏi thành phố tương ứng đúng hạn, sau đó bị phát động thần bí chi lực nguyền rủa. Nói đơn giản, chính là vòng bo thu hẹp. Bởi vì trình độ của các đội chơi khác nhau, rất nhiều đội chơi không giống như Tô Lăng, vào trò chơi đã nhập vai ở thành phố ngoài cùng, hơn nữa sau 3 ngày, nhất định phải lập tức rời khỏi thành phố đó. Các đội chơi cấp C khác, nhập vai ở các thành phố giữa, giống như hội trưởng, lão Lưu và những người chơi cấp C này, nhập vai ngay tại Hamburg, thành phố tiếp theo sau thành Onast mà Tô Lăng đã rời đi. Mặt khác, vì độ khó của trò chơi khác nhau, thời hạn chịu đựng ủy thác cũng khác nhau. Đối với Tô Lăng mà nói, độ khó của trò chơi này là phổ thông, còn đối với các đội chơi cấp C khác mà nói, độ khó là khó. Những đội chơi cấp C có độ khó là khó này, thời hạn nhận nhiệm vụ ủy thác không ngắn như 3 ngày. Do đó, tổng hợp đủ loại điều kiện, những người chơi không có ý định hoàn thành nhiệm vụ trò chơi, mà là không ngừng tìm kiếm cách nâng cao thuộc tính bản thân ở thành phố nhập vai, cuối cùng đến hôm nay đã bị thần bí chi lực nguyền rủa, từ đó bỏ mình và bị đào thải. Mặt khác, theo quan sát của Tô Lăng, quá trình những người chơi này bị thần bí chi lực nguyền rủa bỏ mình, không phải là nổ tung trong nháy mắt, mà là cơ thể dần dần suy yếu, cuối cùng cơ thể mất chức năng và tử vong. Thực sự giống như trò chơi ăn gà mà Tô Lăng đã chơi ở kiếp trước, ở ngoài vòng bo sẽ liên tục bị thương, HP giảm dần, cho đến khi bị đào thải khỏi cuộc chơi. Những người chơi bị đào thải này đã cho Tô Lăng một khái niệm về thần bí chi lực nguyền rủa. Tuy nhiên, Trần Toa Toa hiển nhiên không hiểu rõ điều này. Sau khi khiếp sợ, cô liền nhìn về phía Tô Lăng, hỏi: "Ông chủ, anh có biết chuyện gì đang xảy ra không?" Gặp chuyện không quyết hỏi ông chủ. Trần Toa Toa mặc dù vẫn chưa hoàn toàn đóng vai tốt mô hình nhân vật thư ký khôn khéo tài giỏi, nhưng ít nhất đã có chút tự giác về phương diện này. Hơn nữa, trong mắt cô, về phương diện trò chơi, Tô Lăng gần như là không gì không làm được. Tô Lăng nghe vậy, suy nghĩ một chút, cảm thấy đây là cơ hội tốt để giải thích tính hợp lý của hành vi hắn vội vàng kéo Trần Toa Toa rời khỏi thành Onast khi vừa vào trò chơi. Thế nên liền bắt đầu giải thích cho Trần Toa Toa. Tuy nhiên, hắn tự nhiên sẽ không nói là nhận được nhắc nhở của năng lực bản thân toàn chi, mà là từ góc độ suy luận của bản thân, giải thích về phỏng đoán liên quan đến phương diện này. Em cũng đã thấy thông tin đào thải, những người chơi bị đào thải này là bị thần bí chi lực của thế giới này nguyền rủa bỏ mình, điều này có liên quan đến việc các đội chơi hộ tống thánh vật. Trò chơi này, từ tình hình trước mắt mà xem, mỗi đội đều hộ tống thánh vật, mà nhiệm vụ trò chơi của mỗi đội hẳn là đều giống nhau, chính là đưa ít nhất một kiện thánh vật đến Thánh Đình Thần Điện trung tâm. Hàm ý tiềm ẩn của nhiệm vụ trò chơi này chính là đưa càng nhiều thánh vật, cấp bậc đánh giá cũng sẽ càng cao. Nhưng nếu có người chơi bỏ cuộc, không hộ tống thánh vật, mà là sau khi vào thì chạy loạn khắp nơi, vậy đối với những đội chơi khác muốn hoàn thành nhiệm vụ trò chơi mà nói, điều này sẽ làm tăng độ khó của nhiệm vụ lên rất nhiều. Cho nên, hệ thống chính phủ đã cho thời hạn nhiệm vụ là 6 tháng, nhưng chỉ như vậy vẫn không thể ràng buộc được những người chơi bỏ cuộc kia. Cho nên thần bí chi lực nguyền rủa này gần như là tất nhiên tồn tại, chính là để ngăn chặn một số người chơi tiêu cực trong trò chơi. Rõ chưa? Tô Lăng dùng kết quả phản hồi của bản thân toàn chi, phân tích ngược lại quy tắc ẩn của trò chơi, không thể dễ dàng hơn. Nếu muốn so sánh, thì tương tự như việc biết trước hung thủ, sau đó biên soạn quá trình phá án. Nghe được giải thích của Tô Lăng, Trần Toa Toa không khỏi lộ ra vẻ sùng bái trong ánh mắt nhìn Tô Lăng. Nhưng đồng thời, cô cũng cau mày, kinh ngạc nói: "Vậy khi chúng ta vừa mới vào trò chơi, nếu không kịp thời xuất phát, chẳng phải là cũng sẽ giống như những người chơi này bây giờ, bị thần bí chi lực nguyền rủa đào thải khỏi cuộc chơi sao?" Gần như vậy. Tô Lăng nghe vậy, gật đầu. Trần Toa Toa nghe xong, lập tức rùng mình, sợ hãi nói: "Vậy độ khó của trò chơi này quá biến thái, không cho một chút nhắc nhở nào, đây thật sự là độ khó phổ thông sao? Sao em cảm thấy còn khó hơn độ khó mà em đã trải qua trước đó nhiều?" Đối với điều này, Tô Lăng không nói gì. Độ khó này đúng là phổ thông, nhưng đó là đối với hắn. Còn đối với Trần Toa Toa mà nói, có lẽ là ác mộng. Cũng trong lúc Tô Lăng giải thích chuyện vòng bo thu hẹp cho Trần Toa Toa, những thông tin đào thải liên tiếp này cũng đã khiến các đội chơi còn lại chú ý. Đây là tình huống gì? Thần bí chi lực nguyền rủa, đây là cái gì? Sao lại chết nhiều người như vậy? Đều là phần thưởng nhiệm vụ nhánh, cho ta thì tốt biết bao. Đến rồi, ta đã nói trò chơi độ khó không thể dễ dàng như vậy, quả nhiên đã đến.
Phải làm sao bây giờ? Phải làm sao bây giờ? Thần bí chi lực nguyền rủa này có thể giáng xuống đầu chúng ta không? Chúng ta vẫn nên nhanh chóng đến Thánh Đình Thần Điện. Thần bí chi lực nguyền rủa này nghe là năng lực mà thế lực tà ác mới dùng, mà Thánh Đình Thần Điện nghe có vẻ có thể khắc chế loại lực lượng tà ác này, đến Thánh Đình Thần Điện có lẽ sẽ không bị thần bí chi lực này nguyền rủa. Các đội chơi cấp C vẫn còn trong game, có người không hiểu rõ, có người tiếc nuối, có người thất kinh, cũng có người đoán mò. Trong một cỗ xe ngựa lộng lẫy, Thời Cảnh, người vốn mặc trang phục lộng lẫy, đã thay đổi khuôn mặt một lần nữa, đang chuyên tâm đọc một cuốn sách, tên sách là Thánh Đình Kỵ Sĩ Lục. Đối diện gã là một đồng đội cũng đã thay một bộ trang phục, giống như quản gia. Bỗng nhiên, cả hai cùng khẽ giật mình. Giây tiếp theo, đồng đội trong nháy mắt trợn to mắt. Đại thần, đây là có chuyện gì? Chỉ là đồng đội mà Thời Cảnh tìm đến để tổng hợp độ khó trò chơi, là người chơi cấp F thấp nhất, tự nhiên không hiểu rõ thần bí chi lực nguyền rủa là chuyện gì xảy ra, thế nên có chút lo lắng hỏi. Còn Thời Cảnh sau khi giật mình thì lại có vẻ mặt quả nhiên là thế. Hiển nhiên, là người chơi cấp A, gã cũng có chút suy đoán của riêng mình về cơ chế trò chơi này. Mà bây giờ, sự việc thần bí chi lực nguyền rủa đã chứng minh suy đoán của gã. Tuy nhiên, gã không giải thích thêm với đồng đội, chỉ đơn giản nói, không cần lo lắng, chỉ cần tiếp tục đi về phía Thánh Đình Thần Điện trung tâm, thần bí chi lực nguyền rủa này sẽ không giáng xuống người chúng ta. Nghe được lời của Thời Cảnh, mặc dù không giải thích nguyên nhân cụ thể, nhưng đồng đội vẫn rất tin tưởng. Người chơi cao thủ chính là ở điểm này tốt, dễ dàng nhận được sự tin tưởng của người chơi mới, nói gì cũng tin. Ra là vậy. Tảng đá lớn trong lòng đồng đội rơi xuống. Sau đó, trong xe ngựa lại khôi phục yên tĩnh. Nhưng một lát sau, Thời Cảnh đột nhiên hơi nhíu mày. Trên cuốn Thánh Đình Kỵ Sĩ Lục trong tay gã lật thấy được một thông tin. Thánh Đình Kỵ Sĩ bậc 4, Thánh Đình Kỵ Sĩ mạnh nhất hiện nay, trải qua 4 lần tẩy lễ thánh chỉ, cường độ cơ thể gấp 16 lần người thường. Nhìn thấy thông tin này, Thời Cảnh rơi vào trầm tư. Cường độ cơ thể gấp 16 lần người thường, cũng chính là chỉ số thuộc tính cơ thể khoảng 16 điểm. Trình độ mạnh mẽ như vậy, nếu gã muốn thăm dò thế giới này, chỉ sợ dựa vào một mình gã là không thể làm được. Nếu gã chỉ là một người chơi bình thường, căn bản không cần để ý đến thông tin quy tắc này, chỉ cần cướp đoạt thánh vật mà người chơi khác hộ tống, bình yên đưa đến Thánh Đình Thần Điện là được. Nhưng thân phận thực sự của gã khiến gã không thể làm như vậy. Gã nhất định phải trong mỗi trò chơi đều tận sức mạnh lớn nhất để thăm dò bí mật liên quan đến chiều không gian và tiến hóa sinh mệnh. Mà thế giới kỳ ảo thần bí này, hiển nhiên rất có thể ẩn chứa những bí mật như vậy. Đồng thời, khả năng cao những bí mật này nằm ở sâu trong Thánh Đình Thần Điện. Nhưng những ngày này, thông qua sách vở trong thư viện thánh bảo của từng tòa thành phố và các loại cổ tịch của thế giới này, đã hiểu rõ. Thánh Đình Thần Điện của thế giới này có số lượng không ít, lại có Thánh Đình Kỵ Sĩ vô cùng mạnh mẽ bảo vệ. Hiện tại, thông qua cuốn Thánh Đình Kỵ Sĩ Lục mà gã đã bỏ ra rất nhiều công sức để tìm được, gã lại hiểu được tình hình chi tiết của Thánh Đình Kỵ Sĩ. Trong đó, Thánh Đình Kỵ Sĩ bậc 4 mạnh nhất, thuộc tính cơ thể cao tới hơn 16 điểm. Chỉ số này đã cao hơn gã rất nhiều. Các chỉ số thuộc tính cơ thể của gã chỉ có hơn 8, vẫn chưa đến 9, với chỉ số thuộc tính cơ thể như vậy, muốn đột phá lực lượng phòng thủ như vậy, cho dù gã có không ít thẻ đạo cụ, còn có dịch dung thuật và dịch cân hoán hình công có được trong các thế giới trò chơi khác, chỉ sợ cũng rất khó xâm nhập vào trong, chứ đừng nói đến việc tiến hành thăm dò tỉ mỉ. Trong lúc nhất thời, Thời Cảnh không khỏi có chút lúng túng. Xem ra, phải tìm người chơi cao thủ có thực lực mạnh mẽ để giúp đỡ mới được. Ý nghĩ này vừa xuất hiện, trong đầu gã trong nháy mắt liền hiện lên một ID người chơi. Tô Lăng, đây là người chơi cao cấp giống như gã trong trò chơi này. Trong thời gian ngắn đã loại bỏ một đội 5 người, còn có 3 ngày, loại bỏ đội 2 người. Bất kể là dùng sức mạnh hay thủ đoạn mượn thế lực bản địa, trình độ chơi game của đối phương tuyệt đối là cấp B trở lên, khả năng cao là cấp A. Tuy nhiên, đối với ID này, Thời Cảnh cũng không quen thuộc lắm. Nước ngoài không nói, vì máy chủ của mọi người không kết nối, nói đến không có ý nghĩa. Chỉ nói trong diễn đàn siêu duy sát trong nước, rất nhiều người chơi cấp A sau khi trải qua từng trận trò chơi, đều bị người chơi khác tiết lộ ra ngoài vì thủ pháp chơi game tinh vi hoặc sức mạnh, trừ khi đối phương luôn chơi chế độ một người, không chơi chế độ nhiều người. Nhưng nếu là loại tình huống này, cơ chế ẩn bị ngăn chặn phía dưới, theo cấp bậc đánh giá trò chơi càng ngày càng cao, chế độ một người là tuyệt đối không thể chơi được, sẽ chỉ ở trong độ khó không ngừng gia tăng, cấp bậc đánh giá trò chơi rớt xuống cấp A thậm chí cấp B, quay về trình độ trung bình C. Người chơi cấp A chỉ chơi chế độ một người, rất khó có khả năng duy trì được cấp bậc đánh giá quá cao. Do đó, người chơi có trình độ cấp A về cơ bản rất nhanh sẽ nổi tiếng trong diễn đàn hoặc vì cách chơi tinh vi, hoặc vì sức mạnh. Mà Tô Lăng, ID này, Thời Cảnh rất lạ lẫm, gã chưa từng nghe qua. Là đặc công chuyên nghiệp, gã không có ấn tượng, khả năng cao người này cũng không xuất hiện trong diễn đàn, thậm chí ID này cũng không xuất hiện nhiều trong diễn đàn. Nhưng thực lực của đối phương không thể giả được. Bất kể là trước đó trong thời gian ngắn loại bỏ đội 5 người kia, hay là hôm nay ban ngày loại bỏ đội 2 người kia, điều này đều có thể chứng minh thực lực của đối phương. Nhất là Thời Cảnh nhớ kỹ, người chơi thích gọi là Hỏa Nha Trùng Thiên kia, hẳn là một người chơi có trình độ cấp B, nghề nghiệp vẫn là streamer,
Loại người chơi chịu sự giám sát của đại chúng này, về cơ bản không thể là diễn viên trong trò chơi. Cho nên, tổng hợp những thông tin này, chỉ còn lại một khả năng. Đó chính là, Tô Lăng này hẳn là người chơi cao cấp mới tiến vào trò chơi gần đây, sau đó quật khởi. Mà nếu là như vậy, đối phương rất có thể chỉ là dựa vào cách chơi tinh vi để có được cấp bậc đánh giá cao, về thuộc tính sức mạnh, không nhất định phù hợp với yêu cầu tìm người hỗ trợ của gã. Tất nhiên, đây chỉ là phân tích của thời cảnh. Tình hình cụ thể, vẫn phải thăm dò đối phương sau mới có thể biết. Vừa nghĩ đến đây, trong lòng thời cảnh dần dần có ý định. Thời cảnh quan sát Thánh đình kỵ sĩ lục, phát hiện cường độ thân thể của Thánh đình kỵ sĩ bậc 4 đạt đến 16 lần người thường, rơi vào trầm tư. Từng thông tin văn bản không ngừng hiện lên trong đầu Tô Lăng. Là phản ứng của một người chơi vì thần bí chi lực nguyền rủa. Tô Lăng nhạy bén bắt được động thái của người chơi cao cấp thời cảnh này. Năng lực bản thân toàn chi tuy không thể nhìn thấy suy nghĩ của người khác, nhưng kết hợp với nghề nghiệp thực tế của thời cảnh và tiểu tổ tìm tòi mà hắn tham gia, Tô Lăng vẫn có thể đoán được đại khái dự định của thời cảnh. Tên này có vẻ muốn tìm ta giúp đỡ. Tô Lăng đang đánh xe, trên mặt lộ ra vẻ suy tư, vừa hay Thánh đình kỵ sĩ bậc 4 của thế giới kỳ ảo này cũng có chút khó giải quyết, cũng có thể lợi dụng tên này một chút. Thánh đình kỵ sĩ bậc 4 của thế giới này, thuộc tính cơ thể cao tới 16 điểm, cho dù Tô Lăng thi triển trạng thái thiên địa hợp nhất, thuộc tính sức mạnh cũng mới chỉ 15 điểm, còn kém đối phương 1 điểm, chứ đừng nói đến những thuộc tính khác. Do đó, Tô Lăng muốn đào sâu bí mật về quả thánh vật và tìm hiểu nguồn gốc sâu xa của thế giới này, chỉ dựa vào thực lực hiện tại là không đủ. Nhưng không làm điều này, việc dần dần tiếp xúc với bí mật liên quan đến siêu duy sát lại khiến hắn có cảm giác nguy cơ mãnh liệt. Hơn nữa, sau khi lĩnh hội được tác dụng của tác gia chi bút trong thế giới quỷ bí võ đạo, hắn đã nếm được vị ngọt, làm sao có thể dễ dàng bỏ qua khởi nguyên duy khí của mỗi thế giới trò chơi. Cho nên, tìm tòi tầng sâu khởi nguyên là điều nhất định phải làm. Kế hoạch ban đầu của hắn là lợi dụng thánh vật mà các người chơi khác đang hộ tống, nâng cao thuộc tính bản thân đến mức có thể áp đảo thế giới kỳ ảo này, sau đó mới tiến hành tìm tòi tầng sâu khởi nguyên. Nhưng nếu thời cảnh này cũng có mục đích tương tự, hắn có thể tương kế tự kế một chút. Đương nhiên, đây là chuyện hậu kỳ trong trò chơi này. Bây giờ, điều Tô Lăng muốn làm là vừa đóng vai người tốt, vừa đoạt lấy thánh vật trong tay các đội chơi khác. Nghĩ tới đây, Tô Lăng không nghĩ sâu thêm nữa, chuyên tâm đánh xe ngựa, hướng về tòa thành tiếp theo mà đi. Trong một khoảng thời gian sau đó, Tô Lăng vừa đi theo con đường ủy thác mà bản thân Toàn Chi đã phản hồi, đến đúng thành phố mà hắn phải đến, vừa bắt đầu giả mạo NPC, tuyên bố đủ loại nhiệm vụ kỳ ngộ cho các đội chơi cấp C khác, sau đó, khi đối phương tin tưởng không nghi ngờ, trực tiếp đâm sau lưng. Hoặc là ngụy trang thành đội chơi cấp C bình thường, giả vờ kết minh với những đội chơi này, tỏ ra hào phóng, thiện lương. Sau đó, khi đôi bên chung sống vui vẻ, cho đối phương một bài học xã hội, khiến đối phương hiểu rõ sự hiểm ác của xã hội. Dưới năng lực của bản thân Toàn Chi, Tô Lăng nắm rõ hầu hết thông tin về các đội chơi này, có thể nói là dễ như trở bàn tay. Mà mỗi lần đâm sau lưng và lên lớp, hắn đều cố gắng để lại manh mối logic trước khi hành động, lừa gạt AI quan phương của siêu duy sát, đồng thời cũng khiến cho những người chơi cấp C kia sau khi suy nghĩ sâu sắc, có thể nhớ lại những chi tiết này, sau đó bừng tỉnh đại ngộ, rồi nghiến răng nghiến lợi. Cứ như vậy, từng người chơi, từng đội chơi bị Tô Lăng loại bỏ theo cách này. Cùng lúc đó, phương thức đào thải này cũng chọc giận các người chơi trong trò chơi này. Lý Văn Phong sảng khoái rời khỏi bài đăng streamer Hỏa Nha Trùng Thiên giết đồng đội, nuốt trọn kỳ ngộ, tố chất quá kém. Sau mấy giờ đối đáp, với một loạt lý lẽ logic và giải thích tình huống cụ thể, bài đăng bôi nhọ hắn của tên đồng đội ngu ngốc kia, cuối cùng đã bị hắn dẫn dắt dư luận thành công. Những cư dân mạng xem qua toàn bộ quá trình sự việc đều quay sang mắng tên đồng đội ngu ngốc kia. Mà tên đồng đội ngu ngốc kia sau khi bị chửi bới, cũng bắt đầu giả chết. Hắn đã thắng trong trận đấu khẩu này, sảng khoái. Trong lòng hô lớn một tiếng sảng khoái, Lý Văn Phong chuẩn bị tiếp tục viết bài đăng còn dang dở, ca ngợi thao tác giả mạo NPC thần sầu của người chơi đại thần Tô Lăng. Nhưng, ngay khi hắn rời khỏi bài đăng bôi nhọ hắn hôm đó, theo thói quen làm mới trang diễn đàn một lần, sau đó chuẩn bị gõ bàn phím, chợt phát hiện trên diễn đàn đột nhiên xuất hiện rất nhiều bài đăng tương tự như bài mà hắn định viết. Chết tiệt, người chơi lại còn có thể giả mạo NPC. Ta hôm nay xem như mở mang tầm mắt, người chơi tên Tô Lăng kia, ta nhớ kỹ ngươi. Tố chất quá kém, sao có thể có loại lão âm hiểm này? Vậy mà lại giả làm NPC để phát nhiệm vụ kỳ ngộ cho người ta, để cho người ta vui vẻ hụt. Ta phục rồi, lão tử lại tin vào liên minh trong trò chơi này, ta liền nuốt 10 cân phân người. Tô Lăng, đi ra nhận lấy cái chết, thua thiệt ra tin tưởng ngươi như vậy. Thật là buồn nôn, trò chơi này còn có chữ tín không? Tô Lăng kia, cảm ơn ngươi đã cho ta một bài học sinh động. Hết bài đăng này đến bài đăng khác, đều đăng lên án Tô Lăng. Lý Văn Phong nhìn những bài đăng này, sửng sốt một chút. Tình huống gì vậy? Hắn mới đi đối đáp với anti-fan có mấy giờ, sao lại đột nhiên xuất hiện nhiều bài đăng đạo văn bài của hắn như vậy? Không đúng, hắn còn chưa đăng bài. Nói cách khác, chỉ trong vài giờ ngắn ngủi, hắn đã có thêm nhiều đồng bào huynh đệ tỷ muội như vậy. Mấy giờ, trong game cũng chỉ mấy ngày, đại thần mạnh như vậy sao? Lý Văn Phong tự lẩm bẩm,
lại có nhận thức mới về trình độ lợi hại của Tô Lăng. Hắn vội vàng nhấp vào những bài đăng này, quả nhiên, giống như hắn dự đoán. Nội dung của những bài đăng này đều là các người chơi lên án và chửi rủa quá trình bị thao tác thần sầu của Tô Lăng hại. Trong đó có những người giống như hắn, bị Tô Lăng ngụy trang thành NPC tuyên bố nhiệm vụ kỳ ngộ, dày vò qua lại hàng chục chuyến. Cuối cùng, khi hoàn thành và đang vui mừng, thì bị Tô Lăng đâm sau lưng. Nhìn thấy loại bài đăng này, Lý Văn Phong liền cảm thấy vui mừng. Điều này chứng tỏ không phải hắn ngu ngốc, mà là mánh khóe của Tô Đại Thần quá sâu. Còn có một loại là Tô Lăng ngụy trang thành đội chơi cấp C bình thường, giả vờ liên minh, còn tỏ ra vô cùng nghĩa bạc vân thiên, trọng nghĩa khinh tài. Trong game bao chọn hầu hết chi phí của đối phương, khiến những đội chơi kia không nhịn được thổ lộ tâm tình, thì hung hăng cho đối phương một bài học. Đối với loại bài đăng này, Lý Văn Phong lấy ra cuốn sổ ghi chép chơi game của mình, vừa ghi chép những điểm chính, vừa xem. Sự nghiêm túc của hắn còn hơn cả khi hắn còn đi học. Hóa ra trò chơi còn có thể chơi như vậy. Vừa ghi chép, Lý Văn Phong cũng vừa suy nghĩ xem liệu độ khó thực hiện của một số cách chơi trong đó có phù hợp với mình hay không. Ví dụ như điểm nghĩa bạc vân thiên, hắn có thể làm được, nhưng điểm trọng nghĩa khinh tài, hắn không có cách nào. Thế giới nào cũng vậy, tiền khó kiếm, phân khó ăn, thế giới kỳ ảo kia cũng như vậy. Hắn ở trong đó mặc dù cưỡi xe ngựa quý tộc, nhưng đó là tiền cướp được từ rất nhiều cường đạo ở ngoại ô, sau đó cố ý mua để làm ra vẻ, những nơi tốt đẹp chỉ để liên minh. Giống như những người trong thực tế dựa vào việc khoe khoang để thu hút nhà đầu tư, đều phải trang bị và mua xe sang để thể hiện thực lực bản thân. Trong thế giới game cũng cần những mánh khóe này. Tuy tục, nhưng thực sự hữu dụng. Dù sao, người chơi game cũng chỉ là người bình thường trong thực tế, rất dễ mắc bẫy. Nhưng trên thực tế, hắn không có tiền trong game, cướp bóc cường đạo ở ngoại ô tuy có thể cướp được chút ít, nhưng cũng chỉ là muối bỏ bể, dù sao những cường đạo ở ngoại ô đó đều lưu lạc ở ngoại ô, có tiền mới là lạ. Mà cướp bóc trong thành phố, Thánh đình kỵ sĩ trong đó sẽ dạy cho hắn bài học làm người trong vài phút. Cho nên, Lý Văn Phong tự biết mình không có cách nào làm được điểm trọng nghĩa khinh tài. Nhưng Tô Lăng đã làm được như thế nào, hắn rất tò mò. Sau khi suy nghĩ một phen, hắn nhớ lại chuyện hắn và đồng đội kia bị đối phương dùng nhiệm vụ kỳ ngộ, dày vò qua lại 2 ngày, thế là quay đầu bừng tỉnh đại ngộ. Hóa ra, lúc đó bọn họ đã vô tình trở thành người làm công cho đối phương. Thực sự trâu bò, học được rồi. Lý Văn Phong lại điên cuồng ghi chép vào cuốn sổ nhỏ. Cũng trong lúc Lý Văn Phong điên cuồng ghi chép vào cuốn sổ nhỏ, những bài đăng lên án Tô Lăng này cũng đã thu hút sự chú ý của những người chơi khác trên diễn đàn siêu duy sát. Chỉ có điều, khác với việc những người chơi đăng bài muốn có được chung một mối thù, khiến đông đảo cư dân mạng cùng nhau chửi Tô Lăng, những người chơi khác trên diễn đàn sau khi xem nội dung của những bài đăng này, lại toàn là một mảnh khen ngợi. Tuyệt vời, ôi trời, còn có thao tác này sao? Châu bò, sao ta không nghĩ ra loại thao tác thần sầu này? Đáng giận, đây chính là tư duy chơi game của người chơi đại thần sao? Ta cảm thấy học 10 năm cũng không học được. Có thể, vừa học được 2 chiêu. Lầu trên, các ngươi học được cái gì? Biết độ khó của thao tác này lớn bao nhiêu không? Cái này gọi là người chơi Tô Lăng, cách chơi quả thực tinh vi, nhưng không phải người chơi bình thường có thể thao tác thực hiện. Người chơi bình thường tốt nhất đừng học, không phải cấp bậc đánh giá trò chơi sẽ chỉ có giảm. Biết rồi, hai tên khoe khoang ở lầu trên, các ngươi nói xem có bao nhiêu khó. Nói khó mà không nói rõ khó ở đâu, ở đây khoe khoang cái gì? Hiểu thì hiểu. Khoe khoang cái con khỉ. Trong bài đăng, ngoại trừ khen ngợi thì là cãi nhau, căn bản không có người thương cảm cho người chơi đăng bài, thậm chí là phớt lờ người chơi đăng bài. Có người chơi tức giận không nhịn được, lại mở một bài đăng tiếp tục lên án, tiêu đề bài đăng là các ngươi không cảm thấy cách làm của Tô Lăng này cực kỳ quá đáng sao? Kết quả, những bình luận trong bài đăng đều là một màu đồng tình. Quá đáng sao? Đây chính là cách chơi của siêu duy sát, không chấp nhận được thì đừng chơi nữa. Tâm lý yếu ớt như vậy thì chơi siêu duy sát làm gì? Cút đi chơi trò giải đố đi. Xem ra chủ thớt còn chưa hiểu ý nghĩa thực sự của trò chơi siêu duy sát này. Chủ thớt mấy tuổi rồi, vị thành niên hay là chưa bước chân vào xã hội? Siêu duy sát là một bài học thực tiễn về nhân tính xã hội rất tốt, ta luôn đề nghị đưa vào môn học bắt buộc ở trường học. Dạy một chút những đứa trẻ to xác giống như chủ thớt này cách làm người. Những bình luận đều nói người đăng bài có tâm lý yếu ớt, mỉa mai hắn là đứa trẻ to xác chưa trải sự đời. Vị người chơi vốn đã rất tức giận này, sau khi nhìn thấy những bình luận này, càng tức giận đến mức run rẩy, phẫn uất để lại một bình luận, sau đó trực tiếp xóa bài và bỏ chạy. Các ngươi đều không có trái tim. Chuyện này chẳng qua là một việc nhỏ xen giữa. Mỗi một trò chơi, sau khi người chơi bị đào thải, cơ bản đều sẽ có người đăng bài, tổng kết kinh nghiệm của trò chơi đó. Nếu là chế độ nhiều người, sẽ tiết lộ ID người chơi đã loại bỏ mình, hoặc kính nể hoặc chửi rủa. Đây là hiện tượng cực kỳ bình thường. Những người chơi trên diễn đàn cũng đã sớm quen. Tuy nhiên, những bài đăng lên án có quy mô như thế này vẫn rất hiếm gặp. Do đó, ID Tô Lăng này cuối cùng cũng lần đầu tiên xuất hiện trong tầm mắt của đông đảo người chơi của trò chơi siêu duy sát này. Nhất là rất nhiều cao thủ im hơi lặng tiếng, sau khi xem những bài đăng lên án này, đề cập đến cách chơi của Tô Lăng, họ trong nháy mắt liền nhạy cảm nhận ra độ khó của những thao tác này. Bất kể là giả mạo NPC tuyên bố nhiệm vụ kỳ ngộ,
sau đó đâm sau lưng, hay là giả vờ liên minh, cuối cùng cho người chơi liên minh một bài học xã hội. Độ khó trong đó thực sự không phải người chơi bình thường có thể khống chế. Thế là, ID Tô Lăng này cũng lần đầu tiên lọt vào tầm mắt của các cao thủ siêu duy sát. Trong lúc đông đảo người chơi trên diễn đàn siêu duy sát bắt đầu bàn luận sôi nổi về Tô Lăng. Trong trò chơi, cùng với một tiếng kêu thảm thiết, Tô Lăng lại đâm sau lưng, tiễn một người chơi cuối cùng của một đội chơi khác lên đường. Người chơi lão ma đồng bị người chơi Tô Lăng đào thải khỏi cuộc chơi. Đội ngũ do người chơi lão ma đồng làm đội trưởng, bị đội ngũ do người chơi Tô Lăng làm đội trưởng đào thải khỏi cuộc chơi. Theo thông tin đào thải hiện lên trước mắt, Tô Lăng nhìn về phía xa xăm, suy nghĩ, đào thải xong đội ngũ này, cũng chỉ còn lại 4 đội. Số người chơi không đến 10 người, tòa thành tiếp theo cũng đến vòng trong, qua vòng trong thành phố chính là Thánh Đình Thần Điện. Đến vòng trong thành phố, tiến sâu hơn nữa, liền đến Thánh Đình Thành. Điều này cũng có nghĩa là trò chơi này đã bước vào giai đoạn cuối cùng. Còn lại 4 đội là đội của Tô Lăng, đội của Thời Cảnh và 2 đội 2 người có người chơi cấp B. Tiếp theo chính là cuộc đọ sức thực sự với người chơi cấp A Thời Cảnh này. Mặc dù Tô Lăng có năng lực bản thân toàn tri, biết được hầu hết mọi thứ về người chơi Thời Cảnh này, nhưng chính vì vậy, hắn không hề xem nhẹ đối phương. Nghề nghiệp thực tế của Thời Cảnh là đặc công, đã trải qua huấn luyện chuyên nghiệp về nhiều phương diện, bao gồm các loại kỹ năng chiến đấu và giết chóc chuyên nghiệp, sử dụng súng ống, vân vân. Trên bảng thuộc tính một chiều trong trò chơi, các thuộc tính cơ thể trung bình cũng ở mức hơn 8. Nói cách khác, đối phương là cường giả có thể phát huy tối đa thuộc tính cơ thể trung bình hơn 8 điểm. Tất nhiên, những điều này không phải là vấn đề. Các thuộc tính cơ thể trung bình của Tô Lăng lên tới 10 điểm, lại thêm có thuật cận chiến và thương pháp cấp đại sư, không thua kém đối phương, thậm chí còn mạnh hơn đối phương không ít. Lại thêm bí kỹ thiên địa hợp nhất, hắn có thể bộc phát ra thực lực kinh khủng với thuộc tính sức mạnh 15 điểm trong một khoảng thời gian nhất định. Cường độ cơ thể và các loại kỹ năng đều vượt trội hơn đối phương. Tuy nhiên, người chơi cấp A Thời Cảnh này cũng có điểm mạnh hơn hắn. Đó chính là thuộc tính cơ thể của đối phương được tích lũy qua từng trò chơi. Cùng với từng trò chơi, đối phương còn tích lũy được không ít thẻ đạo cụ có chức năng rất thực dụng và nhiều loại thẻ vũ khí phòng ngự. Đây có thể coi là nội tình của đối phương. Tô Lăng mặc dù cường độ cơ thể và kỹ năng, bí kỹ đều vượt qua đối phương, nhưng cũng không thể đạt đến trình độ giết ngay lập tức. Nếu trong quá trình chiến đấu, đối phương sử dụng những thẻ đạo cụ, thẻ vũ khí này, thì thắng bại thực sự khó nói. Tất nhiên, đây là giả thiết Tô Lăng muốn duy trì mô hình nhân vật, không sử dụng năng lực bản thân toàn tri kết hợp với năng lực suy luận để tạo ra điều kiện bất ngờ. Không đến mức bất khả kháng, Tô Lăng không muốn vi phạm mô hình nhân vật. Dù sao, mục đích cuối cùng của hắn khi tham gia mỗi trò chơi là để đạt được cấp S, từ đó có được siêu duy năng lượng để chữa trị cho bản thân trong thực tế. Vi phạm mô hình nhân vật, ảnh hưởng đến cấp bậc đánh giá, sẽ không phù hợp với mục đích của hắn. Trong lòng hắn, điều quan trọng nhất là đạt được cấp S, có được siêu duy năng lượng. Trong điều kiện tiên quyết có thể hoàn thành điều này, tiếp theo là thăm dò khởi nguyên chiều không gian, có được thủ đoạn mạnh mẽ hơn, tăng cường bản thân. Ngoài hai điểm này, những thứ khác đối với hắn mà nói đều không quan trọng. Tổng hợp những điều kiện này, trên thực tế, cuộc đọ sức giữa Tô Lăng và Thời Cảnh vẫn có rất nhiều biến số. Tô Lăng thắng ở thông tin, còn Thời Cảnh thắng ở nội tình. Tuy nhiên, đối với Tô Lăng, người biết tất cả thông tin về người chơi, hắn coi như ở trong tối, còn những người chơi khác thì ở ngoài sáng. Quyền chủ động vẫn ở phía hắn. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không trì hoãn nữa, vơ vét thi thể nhân vật mà hắn vừa đâm sau lưng trên mặt đất, bỏ quả thánh vật vào túi, sau đó quay người đi về phía xe ngựa đã chuẩn bị sẵn. Lên xe, nói một câu với Trần Toa Toa trong xe ngựa, Tô Lăng mới đưa quả thánh vật vừa vơ vét được cho đối phương qua cửa sổ phía trước xe ngựa. Sau đó lại ngồi vào vị trí người đánh xe, thúc ngựa tiến lên, hướng về vòng trong thành phố mà đi. Được, ông chủ. Trần Toa Toa nhận lấy quả thánh vật mới, tiện tay cất vào một cái túi trong tay. Trong những ngày gần đây, theo tiến độ trò chơi, các đội chơi hướng về Thánh Đình Thành ở trung tâm, khó tránh khỏi sẽ xảy ra tình cờ gặp. Do đó, mặc dù Tô Lăng mỗi lần đào thải đội chơi đều cần 2 đến 3 ngày không giống nhau, nhưng hầu như mỗi khi đến một thành phố, gặp được 2 đến 3 đội chơi. Tính trung bình, tần suất đào thải một đội chơi mỗi ngày là không sai biệt lắm. Mà ngay từ đầu, đối với hành vi đâm sau lưng của Tô Lăng, Trần Toa Toa rất chấn động. Nhất là khi Tô Lăng bảo cô đeo súng ngắm, dùng ID giả của người chơi khác để kết minh với đội chơi khác, cô còn đang do dự. Lỡ như trò chuyện được với đội đối diện, sau khi trò chơi này kết thúc, đối phương nếu muốn thêm bạn tốt, kết quả phát hiện cô báo ID giả, đến lúc đó biết làm sao. Kết quả là, trong lúc cô vô cùng do dự, Tô Lăng đánh một gậy vào đầu đối phương, khiến cô hoàn toàn choáng váng. Nhưng may mắn, người trẻ tuổi có khả năng chấp nhận sự vật mới rất cao, lại thêm Trần Toa Toa lại chạy đến nước ngoài, đã tận hưởng không ít không khí tự do, rất nhanh liền chấp nhận loại cách chơi mới lạ này, thậm chí còn có chút kích động. Nếu không phải vì thuộc tính cơ thể quá yếu, không thể thực hiện hành động đâm sau lưng, có lẽ cô đã muốn tự mình ra sân thử một lần. Tuy nhiên, mặc dù không thể thực hiện hành động đâm sau lưng, nhưng cô lại phối hợp rất tốt trong mỗi hành động sau này của Tô Lăng. Căn bản là muốn cô làm gì thì làm nấy, không vì cái gì khác, chỉ là thích nhìn Tô Lăng đâm sau lưng người khác. Mà hành động như vậy, không khỏi khiến Tô Lăng cảm thấy,
Sở thích này của Trần Toa Toa có chút biến thái. Nhưng nghĩ đến một loạt kế hoạch là do mình muốn và thực hiện, Tô Lăng cũng lười quản Trần Toa Toa. Con người, có chút ham muốn nhỏ là chuyện bình thường. Ông chủ, chúng ta đây là đi tìm đội ngũ tiếp theo sao? Sau khi cất kỹ thánh vật, Trần Toa Toa ở cửa sổ phía trước xe ngựa, vẻ mặt mong đợi hỏi Tô Lăng. Tô Lăng gật đầu. Tốt, ông chủ, lần này cần em làm thế nào? Trần Toa Toa có chút hưng phấn hỏi. Tô Lăng nghe vậy, suy nghĩ một chút, nói, em cứ biểu hiện bình thường là được. Biểu hiện bình thường? Trần Toa Toa vẻ mặt vô cùng nghi hoặc, đó là biểu hiện gì? Chính là bộ dạng không quá thông minh hiện tại của em. Bất quá em thu liễm một chút, đừng quá mức, không phải đội khác nhìn thấy em bây giờ, đoán chừng sẽ cho rằng gần đó có bẫy dập. Trong một cỗ xe ngựa lộng lẫy đang chạy, bầu không khí có vẻ hơi kiềm chế. Thời Cảnh ngồi trong xe ngựa, vừa xem bản đồ đang mở trong tay, vừa cau mày, phảng phất đang suy tư vấn đề nan giải gì đó. Đồng đội ngồi đối diện gã, thở mạnh cũng không dám, rất sợ quấy rầy đến suy tư của Thời Cảnh. Hồi lâu sau, Thời Cảnh dường như cuối cùng đã hạ quyết tâm, nói với đồng đội ngồi đối diện, sắp đến Thánh Đình Thành rồi, ta nhất định phải đăng xuất một chuyến, đi thế giới thực xem rốt cuộc là chuyện gì xảy ra, trong thời gian này chỉ sợ không thể lo cho ngươi, nếu gặp phải tập kích, ngươi tự cầu phúc đi. Không sao, đại thần, ngài cứ đi đi, không cần lo cho ta. Nghe được lời của Thời Cảnh, đồng đội vội vàng cẩn thận bồi vừa cười vừa nói. Mấy ngày nay, thông tin đào thải không ngừng hiện lên trước mắt khiến cả Thời Cảnh và đồng đội đều nảy sinh nghi hoặc sâu sắc. Nhất là những thông tin đào thải này, toàn bộ đều là người chơi Tô Lăng kia lại đào thải ai đó. Những thông tin đào thải này cộng lại đã vượt xa số lượng người chơi mà Thời Cảnh đã loại bỏ. Đối với điều này, đồng đội không khỏi nảy sinh một ý nghĩ, đó là có phải hắn đã theo nhầm đại thần rồi không? Còn đối với Thời Cảnh mà nói, những thông tin đào thải này khiến gã vô cùng nghi hoặc. Đối với người chơi Tô Lăng kia, trình độ chơi game của đối phương, gã tán thành. Nhưng dù có tán thành thế nào, tần suất đào thải các đội ngũ khác nhanh như vậy cũng có chút quá kỳ quái. Gã không kỳ quái tại sao đối phương có thể loại bỏ nhiều đội chơi như vậy, gã kỳ quái là Tô Lăng này làm thế nào có thể tìm thấy những đội chơi kia một cách chính xác như vậy. Lần đầu tiên có thể nói là trùng hợp, nhưng lần thứ hai, lần thứ ba thì không thể là trùng hợp. Do đó, trong lòng gã không khỏi nảy sinh một suy đoán, đó là đối phương có phải có thẻ đạo cụ hoặc năng lực nào đó có thể tìm thấy đội chơi khác không? Thẻ đạo cụ và kỹ năng của siêu duy sát bao gồm vạn vật, dựa trên thông tin tình báo về thẻ đạo cụ và kỹ năng mà tất cả các tiểu tổ đặc phái của Viêm Quốc đã báo cáo, thực sự có tồn tại loại thẻ đạo cụ và kỹ năng có chức năng này. Hơn nữa còn không chỉ một loại. Ví dụ như thẻ đạo cụ có chức năng thẻ dò xét, sau khi sử dụng, trong một khoảng thời gian nhất định có thể dò xét được số liệu thuộc tính trên bảng một chiều của người chơi. Mà trong khi dò xét, loại thẻ đạo cụ này cũng có thể phân biệt được ai là người chơi trong đám đông. Còn có một loại gọi là thẻ định vị, loại này trực tiếp hơn thẻ dò xét, dùng để định vị phương vị cụ thể của người chơi hoặc thổ dân của thế giới trò chơi. Chỉ cần biết tên hoặc ID là có thể tìm ra đối phương thông qua thẻ định vị. Bản thân Thời Cảnh có một tấm thẻ định vị. Ngoài thẻ đạo cụ có chức năng, năng lực về phương diện này cũng không phải là không có. Bản thân Thời Cảnh tuy không có năng lực về phương diện này, nhưng gã biết một thành viên nào đó của tiểu tổ thăm dò khác có loại năng lực này. Đó là một kỹ năng gia truyền của đối phương, gọi là vọng khí thuật. Ban đầu đây là một kỹ năng phong thủy, nhưng khi vào thế giới trò chơi siêu duy sát, thành viên này sau khi trải qua một thế giới trò chơi có phong thủy tướng thuật, học được nhiều kiến thức vọng khí hơn, tăng cường vọng khí thuật gia truyền, thành viên này ngạc nhiên phát hiện, sử dụng vọng khí thuật trong thế giới trò chơi siêu duy sát lại có thể phân biệt được thổ dân và người chơi. Giữa thổ dân của thế giới trò chơi và người chơi của thế giới thực, về phương diện khí, dường như có sự khác biệt rõ ràng. Cũng vì năng lực này, thành viên này trong nháy mắt liền trở thành miếng mồi ngon mà tất cả các tiểu tổ thăm dò tranh giành. Năng lực này trong chế độ nhiều người thực sự quá bá đạo. Tuy nhiên, sau khi trải qua mấy trò chơi chế độ nhiều người, tận dụng năng lực này, vọng khí thuật của thành viên này đã bị AI chính phủ của siêu duy sát phân tích. Dưới cơ chế cân bằng, cuối cùng thành viên này chỉ cần mở chế độ nhiều người, cho dù có tổ đội hay không, độ khó của trò chơi sẽ bị tăng lên một cấp. Đến tận đây, thành viên này cũng cuối cùng trở thành bình thường, không ai còn dám tổ đội với hắn, lợi dụng vọng khí thuật mà hắn nắm giữ để tiến hành chế độ nhiều người. Thời Cảnh đã từng thấy qua thẻ đạo cụ và kỹ năng này, cho nên mới nảy sinh suy đoán này. Mà dựa trên suy đoán này, gã cũng nảy sinh ra một suy đoán khác, đó là Tô Lăng này có phải luôn lợi dụng thẻ đạo cụ hoặc năng lực này để âm thầm quan sát gã không? Điều này cũng khiến gã không dám tùy tiện đăng xuất, đi thế giới thực xem xét rốt cuộc là chuyện gì xảy ra. Cho dù là người chơi thâm niên của siêu duy sát, gã cũng hiểu rất rõ việc tận dụng lỗ hổng quy tắc. Siêu duy sát không thể nhận được thông tin trong trạng thái trò chơi, mục đích là để tránh việc người chơi bị đào thải tiết lộ thông tin đào thải chi tiết một cách ác ý. Nhưng đối với hạn chế này, các cao thủ đã sớm có đối sách. Trong trò chơi bị hạn chế, không thể nhận được thông tin đúng không? Vậy ta liền đăng xuất, đi thế giới thực để nhận. Trên diễn đàn siêu duy sát, hầu như lúc nào cũng có người chơi tham gia trò chơi bị đào thải. Sau đó vào diễn đàn lên án người chơi đã đào thải mình, rồi tiết lộ chi tiết về việc đối phương đã đào thải mình. Mà Tô Lăng này trong vài ngày ngắn ngủi,
đã đào thải nhiều người chơi khỏi cuộc chơi như vậy, Thời Cảnh có thể tưởng tượng được cảnh tượng spam của những người chơi bị đào thải kia trên diễn đàn siêu duy sát. Thời Cảnh muốn xem nội dung của những bài đăng này, sau đó phân tích quy luật chơi game của Tô Lăng từ những chi tiết mà những người chơi bị đào thải kia tiết lộ, và cố gắng thăm dò thông tin về năng lực và thuộc tính vốn có của đối phương. Nhưng vì lo lắng đối phương rất có thể đang âm thầm quan sát mình, Thời Cảnh lúc này mới không dám đăng xuất, sợ đối phương bắt được thời điểm gã đăng xuất, thừa cơ đánh lén, loại bỏ gã khỏi cuộc chơi. Đây không phải là lo lắng vô căn cứ, mà là một chuyện rất có khả năng xảy ra. Tuy nhiên, bây giờ càng ngày càng gần Thánh Đình Thành, đã đi đến giai đoạn cuối của trò chơi này, Thời Cảnh cuối cùng cũng không thể không lựa chọn. Hoặc là cứ như vậy trực tiếp tiến vào Thánh Đình Thành, trong tình huống không biết gì về Tô Lăng này, đối đầu với đối phương, gặp chiêu phá chiêu. Hoặc là trả giá đắt, lựa chọn đăng xuất, đi thế giới thực xem những chi tiết mà những người chơi bị đào thải kia tiết lộ, và cố gắng điều tra thông tin về các trò chơi liên quan đến Tô Lăng này, phân tích năng lực thuộc tính, sau đó lại vào trò chơi và đối đầu với đối phương. Hai lựa chọn này là đặc công, Thời Cảnh hiểu rõ tầm quan trọng của thông tin, tự nhiên không chút do dự lựa chọn cái sau. Thế là, sau khi chào hỏi người chơi dẫn đường, Thời Cảnh không do dự nữa, tay xoay một cái, lấy ra một tấm thẻ vũ khí từ cột đạo cụ. Vòng tay phòng ngự năng lượng. Vòng tay phòng ngự năng lượng, sau khi đeo và kích hoạt, có thể hình thành một lớp năng lượng phòng ngự đơn xung quanh cơ thể người, có thể phòng ngự 100 tấn công kích, thời gian duy trì là 2 giờ. Tấm thẻ vũ khí này là khi Thời Cảnh trải qua một thế giới trò chơi khoa học viễn tưởng tương lai, tốn bao công sức, vất vả lắm mới hoàn thành nhiệm vụ với điểm đánh giá thấp nhất, nhận được phần thưởng. Lúc đó, độ khó của trò chơi kia là ác mộng. Đây là phần thưởng mà gã nhận được khi đạt cấp B, có thể coi là một trong những thẻ vũ khí quý giá nhất của gã. Hiện tại, để có thể đăng xuất an toàn, gã cuối cùng đã lựa chọn sử dụng tấm thẻ vũ khí này. Với trình độ tổng thể của trò chơi hiện tại, hẳn là không có người chơi nào có thể phá vỡ lớp phòng ngự năng lượng của vòng tay phòng ngự năng lượng, mà 2 giờ liên tục trong trò chơi, trong thực tế là 5 phút, nhất định phải nhanh chóng mới được. Ý nghĩ lóe lên, Thời Cảnh lúc này không do dự nữa, lấy vật có hình dạng vòng tay được cố định bằng dụng cụ trong thẻ vũ khí, sau đó đeo lên cổ tay và kích hoạt. Ông, một tiếng vang trong nháy mắt vang lên từ trong xe ngựa, khi Thời Cảnh đeo và kích hoạt vòng tay. Một vòng ánh sáng năng lượng màu lam nhạt hiện ra từ vòng tay trên cổ tay Thời Cảnh, bao quanh cơ thể Thời Cảnh, sau đó dần dần mở đi. Sau đó, Thời Cảnh không do dự nữa, lập tức đăng xuất khỏi trò chơi. Thời Cảnh đã phơi bày thẻ vũ khí vòng tay phòng ngự năng lượng, sau khi đeo và kích hoạt, đã lựa chọn đăng xuất. Sau khi đăng xuất, gã lập tức vào diễn đàn siêu duy sát, xem những bài đăng lên án ký chủ và cố gắng tìm kiếm ID của ký chủ trên diễn đàn, xem thông tin trò chơi liên quan đến ký chủ trong quá khứ. Mặc dù cuối cùng gã không thu được gì, nhưng trước khi đăng nhập lại, gã đã gọi một cuộc điện thoại, bảo quốc gia điều tra thông tin tự nhiên đằng sau ID này, trong lời nói dường như rất tán thưởng ký chủ, muốn kéo ký chủ vào tiểu tổ thăm dò. Tô Lăng đang đánh xe, nhìn thông tin chữ viết phản hồi trong đầu, hai mắt không khỏi hơi nheo lại. Thời Cảnh này, quả thực có chút bản lĩnh. Hành vi cẩn thận này, rõ ràng là nghi ngờ về việc hắn có thể tìm thấy đội chơi trong trò chơi nhanh như vậy. Hơn nữa, một loạt sắp xếp sau khi đăng xuất của đối phương, ngay cả Tô Lăng cũng không thể bắt bẻ. Tuy nhiên, tất cả những điều này đều nằm trong dự tính của Tô Lăng. Hắn bố cục không chỉ trong trò chơi, mà còn cả trong thực tế. Sau khi tạo liên kết với Thời Cảnh, xem trộm thông tin về cuộc đời của đối phương và suy đoán ra rằng đằng sau trò chơi siêu duy sát này rất có thể tồn tại nguy cơ. Tô Lăng không chỉ nghĩ cách vượt qua các thế giới trong trò chơi siêu duy sát để nâng cao thực lực, hắn còn suy tính làm sao để nhận được sự bảo vệ tốt nhất trong hiện thực và thăm dò những bí ẩn của siêu duy sát. Không nghi ngờ gì, đứng trên vai người khổng lồ quốc gia là lựa chọn tối ưu. Mục đích cuối cùng của tổ thăm dò mà Thời Cảnh đang làm việc là khám phá vĩ độ và bí ẩn tiến hóa sinh mệnh từ trò chơi siêu duy sát. Điều này trùng hợp với mục đích của Tô Lăng khi chơi trò chơi này. Đã cùng muốn làm một việc, vậy tại sao không vừa làm việc đó, vừa nhận lương trong hiện thực? Hơn nữa, tục ngữ có câu, lục phiến môn trung hảo tu hành. Gia nhập tổ thăm dò siêu duy sát có thể giúp hắn giảm bớt nhiều phiền phức không cần thiết trong hiện thực, đồng thời có thể tiếp xúc sâu hơn với hiểu biết của quốc gia về trò chơi siêu duy sát, từ đó nắm giữ nhiều thông tin hơn, phân tích những bí ẩn bên trong. Ngoài ra, hắn cũng có thể hiểu rõ trò chơi siêu duy sát đối với các quốc gia trong hiện thực rốt cuộc là loại tồn tại gì, có đúng như hắn suy đoán hay không. Bởi vậy, khi loại bỏ những người chơi khác, Tô Lăng không hề thu liễm tốc độ. Nếu không, hắn có thể cứ 5-7 ngày trong trò chơi, không theo quy luật đi tìm những đội người chơi kia, rồi loại bỏ họ. Dù sao thời hạn nhiệm vụ của thế giới này là 6 tháng, làm như vậy hoàn toàn dư giả thời gian, hơn nữa cũng không khiến Thời Cảnh phải lo lắng về phương diện này. Nhưng hắn đã không làm vậy. Hắn cố ý làm vậy, chính là để dẫn dụ Thời Cảnh, khiến Thời Cảnh sinh ra nghi hoặc và hiếu kỳ với hắn. Mà bây giờ, Thời Cảnh, một đặc công trong hiện thực, rõ ràng đã mắc câu. Đương nhiên, gia nhập tổ thăm dò của chính phủ chắc chắn sẽ có những ràng buộc nhất định. Nhưng so với những lợi ích, chút ràng buộc này hoàn toàn có thể chấp nhận được. Còn về việc báo cáo kết quả thăm dò thế giới trong siêu duy sát cho chính phủ, muốn báo cáo cái gì chẳng phải do hắn quyết định sao?
Dù sao chính phủ cũng không có năng lực kiểm chứng thật giả. Tuy nhiên, bố cục liên quan đến hiện thực này có một tiền đề. Đó là trong trận trò chơi này, hắn phải chiến thắng Thời Cảnh, giành được thắng lợi cuối cùng. Ít nhất cũng phải có một trận đấu đặc sắc ngang tài ngang sức mới có thể đảm bảo xác suất lớn nhất được mời gia nhập tổ thăm dò. Đương nhiên, Tô Lăng không đời nào chỉ thỏa mãn với một trận đấu ngang tài ngang sức đặc sắc. Việc liên quan đến siêu duy năng lượng, hắn tuyệt đối không thể nương tay với bất kỳ ai. Thế là, sau khi xem xong phản hồi hành động của Thời Cảnh trong đầu từ bản thân Toàn Chi, hắn cũng động tâm, thuận theo hành động của đối phương mà lên kế hoạch. Trong xe ngựa, sau một thoáng ý thức hoảng hốt ngắn ngủi, ý thức của Thời Cảnh trở lại. Ngay giây sau khi ý thức của gã trở lại thanh tỉnh, chiếc vòng tay phòng ngự năng lượng gã đeo trên cổ tay trong nháy mắt phát ra một tiếng đích. Ngay sau đó, lớp năng lượng màu xanh lam nhạt bao quanh bên ngoài cơ thể gã bỗng nhiên sáng lên lần nữa, rồi dần dần tắt đi. Thời gian vừa vặn 5 phút trong hiện thực, 2 giờ trong trò chơi. Thời Cảnh tính toán thời gian có thể nói là tương đương chính xác. Đối diện Thời Cảnh, đồng đội kinh ngạc nhìn Thời Cảnh vừa đăng nhập trở lại, vội vàng cười nịnh, "Đại thần, ngài đã trở lại." Thời Cảnh khẽ gật đầu. Sau đó, gã lại trở tay, một tấm thẻ đạo cụ nữa xuất hiện trong tay gã. Mà lần này, trong tay gã là một tấm thẻ đạo cụ công năng, thẻ định vị. Thẻ định vị, người sử dụng lặng lẽ nghĩ đến tên người muốn định vị trong lòng, sau khi sử dụng có thể biết được thông tin vị trí của đối phương. Sau khi đăng xuất lên diễn đàn siêu duy sát trong hiện thực, xem qua những bài viết lên án người chơi Tô Lăng kia, Thời Cảnh đã có suy đoán cơ bản về thông tin của người chơi tên Tô Lăng này. Đối phương không có thông tin nào khác trước trận trò chơi này, mà trong trận trò chơi này, thủ đoạn loại bỏ người chơi khác của đối phương đều là đóng vai NPC hoặc kết minh với đội người chơi cấp C. Sau đó khi lấy được sự tin tưởng của người chơi bị loại bỏ, cuối cùng sẽ đâm sau lưng loại bỏ những người chơi này. Từ những thông tin này, Thời Cảnh phân tích, nguyên nhân Tô Lăng hứng thú với việc này rất có thể là do mô hình nhân vật của khu vực trò chơi này. Điểm này có thể chứng minh bằng việc đối phương có thể đâm sau lưng tất cả các đội người chơi một cách hoàn hảo. Thuộc tính cơ thể tăng lên, mang đến tố chất cơ thể cường đại, thuộc tính lực lượng tăng cường là sức mạnh và độ cứng của cơ bắp, bao gồm cả khả năng chống va đập và phòng ngự ra ngăn chặn lợi khí. Thuộc tính nhanh nhẹn tăng cường là gân cốt và tính cân đối, còn thuộc tính thể lực là sức bền và thể lực. Về phần thuộc tính trí lực, là tốc độ vận chuyển của đại não và khả năng phản ứng thần kinh. Ý nghĩa đại diện của 4 thuộc tính cơ thể này đã sớm được tổ chuyên gia của Viêm Quốc giải mã. Mà người chơi cấp C, thuộc tính cơ thể phổ biến ở giữa 2 đến 4, người chơi cấp B thì ở giữa 5 đến 7. Việc Tô Lăng có thể đâm sau lưng hai cấp bậc người chơi này không hề hấn gì, chứng tỏ thuộc tính cơ thể của đối phương ít nhất cũng phải từ cấp B trở lên. Nếu không, nếu thuộc tính cơ thể của đối phương thấp hơn tiêu chuẩn cấp B, thì khi đối phương đâm sau lưng người chơi cấp B, người chơi cấp B tuyệt đối có thể sớm nhận ra và phản ứng. Thậm chí, cho dù người chơi cấp B thật sự bị đâm sau lưng chúng, thuộc tính cơ thể thấp hơn cấp B, trừ khi là cầm vũ khí đặc thù có tính sát thương lớn. Nếu không cầm vũ khí bình thường cơ bản rất khó thật sự làm trọng thương người chơi cấp B, chứ đừng nói là đánh giết. Bởi vậy, Thời Cảnh phán đoán Tô Lăng có ít nhất thuộc tính cơ thể cấp B trở lên. Thuộc tính cơ thể như vậy, hoàn toàn đủ để chính diện loại bỏ rất nhiều đội ngũ cấp C, nhưng đối phương hết lần này đến lần khác vẫn lựa chọn phương pháp đóng vai và kết minh. Điều này chỉ có một khả năng, đó là đối phương đang đóng vai một loại mô hình nhân vật nào đó. Phân tích ra những thông tin này, Thời Cảnh cũng có ý định đối phó với đối phương. Hiện tại, việc gã muốn làm là sử dụng thẻ định vị xác nhận vị trí của đối phương. Nếu đối phương ở ngay bên cạnh bí mật quan sát gã, vậy gã sẽ lập tức ra tay thăm dò xem đối phương có tư cách trở thành trợ thủ của gã hay không. Nếu có, vậy thì tìm đối phương hỗ trợ, nếu không có, thì tiện thể loại bỏ đối phương. Mà nếu đối phương không ở bên cạnh gã, vậy gã sẽ sớm bố trí cục cho đối phương, mời đối phương vào cuộc, vừa hoàn thành thiết lập nhân vật của gã trong trận trò chơi này, vừa khiến đối phương trở thành trợ thủ của gã một cách tự nhiên mà không hề hay biết, từ việc đồng đội đối diện gã vẫn còn, đồng thời không có bất kỳ phản ứng khác thường nào so với trước đó, trong lòng gã đã nghiêng về việc đối phương không ở xung quanh gã. Tuy nhiên, cho dù không ở đó, gã cũng phải biết được vị trí của đối phương trước khi thiết lập ván cờ. Nghĩ đến đây, Thời Cảnh không do dự nữa, trong lòng lặng lẽ nghĩ đến ID Tô Lăng, sau đó sử dụng thẻ định vị. Chỉ thấy thẻ định vị trong tay gã trong nháy mắt biến mất, đồng thời, đáy mắt gã đột nhiên xuất hiện một bản đồ lập thể, đánh dấu là một điểm xanh có mũi tên, sau đó chú thích ở hướng đông nam của gã, một điểm màu lục đang chậm rãi di động. Điểm màu lục này hiển thị chính là Tô Lăng. Thời Cảnh thấy vậy, lập tức tập trung chú ý vào điểm màu lục này. Một giây sau, một tổ hợp tọa độ cụ thể liên quan đến điểm màu lục này, còn có giá trị km lộ trình cụ thể giữa gã và điểm màu lục này, trong khoảnh khắc xuất hiện ở đáy mắt gã. Ngoài ra, còn có một hình tượng giả lập thanh niên da trắng tóc xù, cũng cùng xuất hiện ở đáy mắt gã. Nhìn hình tượng giả lập này, Thời Cảnh lập tức tỏ vẻ như có điều suy nghĩ, đây chính là hình tượng nhân vật mà hắn dấn thân vào thế giới trò chơi này sao? Phương vị cụ thể, khoảng cách km lộ trình, hình tượng nhân vật đều có. Một kế hoạch trong lòng Thời Cảnh cũng theo đó dần dần thành hình. Thời Cảnh sử dụng thẻ định vị biết được vị trí của ký chủ, sau đó tăng tốc độ hướng về tòa thành mà ký chủ đang đi tới, Kempasi. Một tin nhắn văn bản phản hồi từ trong đầu. Tô Lăng đang đánh xe ngựa sau khi thấy
chỉ là trong lòng khẽ động, nhưng trên mặt không có bất kỳ dị thường nào, tốc độ đánh xe ngựa cũng không hề tăng tốc. Hắn cứ như vậy vừa chậm rãi đánh xe, vừa dùng năng lực bản thân toàn chi trong đầu xem thời cảnh hành động. Thời cảnh đi tới thành phố Kempasi mà ký chủ đang đi tới. Đây là tòa thành phố cuối cùng trong vòng trong, rời khỏi Kempasi đi về phía nam là Thánh Đình Thành. Thời cảnh dùng 1 giờ thời gian đi quanh thành phố Kempasi, đi thư viện thành phố, quảng trường Pasi, đại sảnh chiêu mộ, thánh bảo. Đây là đang làm quen với hoàn cảnh đồng thời, tiện thể tìm tòi quy tắc bí ẩn của tòa thành này. Vừa dùng năng lực bản thân toàn chi xem động thái của thời cảnh, Tô Lăng vừa phỏng đoán dụng ý hành vi của đối phương. Thời cảnh đi dạo xong Kempasi thành, đi tới gần thánh bảo của Thánh Đình kỵ sĩ thành Kempasi, tìm một nhà trọ ở lại. Hắn quan sát thánh bảo từ xa thông qua nhà trọ. Một Thánh Đình kỵ sĩ nhất giai của thánh bảo thành Kempasi rời khỏi thánh bảo. Thấy cảnh này, thời cảnh cũng rời khỏi lữ quán, đi theo đối phương. Thời cảnh giải quyết tên Thánh Đình kỵ sĩ nhất giai này trong một con hẻm nhỏ, sau khi giấu kỹ đối phương, sử dụng dịch dung thuật và dịch cân hoán hình công ngụy trang thành tên Thánh Đình kỵ sĩ này, trở về thánh bảo. Thời cảnh lấy bộ dạng ngụy trang Thánh Đình kỵ sĩ, lừa đội trưởng thánh kỵ sĩ của thành Kempasi, Thánh Đình kỵ sĩ nhị giai Zemon Varosa. Giải quyết đối phương xong, hắn lại dùng dịch dung thuật và dịch cân hoán hình công ngụy trang thành đối phương, trở về thánh bảo. Thấy đến đây, Tô Lăng đang đánh xe, trên mặt lộ vẻ trầm ngâm. Thuộc tính cơ thể của Thánh Đình kỵ sĩ nhị giai là khoảng 4, thời cảnh là người chơi cấp A hơn 8 điểm, muốn giải quyết đối phương quả thực rất nhẹ nhàng. Bất quá, hắn trực tiếp thay thế đội trưởng Thánh Đình kỵ sĩ của một tòa thành phố, đây là muốn mượn thế lực của thế giới này để đối phó ta. Thời cảnh trở về thánh bảo, giả truyền mệnh lệnh của Thánh Đình thần điện, mang theo tất cả Thánh Đình kỵ sĩ của thánh bảo đến cửa thành Kempasi, kéo hoành phi xuống, chuẩn bị cung nghênh ký chủ đã đến hộ tống thánh vật. Thì ra là thế. Xem đến cuối cùng, Tô Lăng bừng tỉnh đại ngộ. Đối phương hóa ra là tính toán như vậy. Dùng thẻ định vị biết được vị trí của hắn, sớm đi vào tòa thành tiếp theo mà hắn đi tới, sau đó nhanh chóng làm quen với hoàn cảnh, tìm tòi quy tắc bí ẩn. Tiếp đó trực tiếp dùng dịch dung thuật và dịch cân hoán hình công giả mạo tầng lớp quyền lực cao nhất của tòa thành này, sau đó nghênh đón hắn. Đây là muốn giống như hắn, giả mạo thổ dân của thế giới này, hơn nữa còn là tầng lớp quyền lực cao nhất để lừa gạt hắn. Đừng nói, nếu không có được năng lực bản thân toàn chi, đem hành động của thời cảnh phản hồi thành tin nhắn văn bản hiển thị trong đầu, biện pháp này của thời cảnh thật sự có khả năng lừa gạt qua hắn. Thử nghĩ, ngươi lại không biết quá trình nhiệm vụ trò chơi sau này như thế nào, khi đi tới tòa thành chỉ cách Thánh Đình thành một thành, bị Thánh Đình kỵ sĩ của tòa thành này nghênh đón, hơn nữa còn là lấy danh nghĩa chính phủ cung nghênh hộ tống thánh vật, ai sẽ nghĩ đây là âm mưu giả mạo của người chơi khác. Giống như ngươi đi trường học báo danh, một đám giáo viên chủ nhiệm ở cửa trường học nghênh đón học sinh và phụ huynh, sau đó chỉ đường cho ngươi đến cửa sổ báo danh nộp tiền, ngươi sẽ cảm thấy là âm mưu sao? Bởi vậy, sau khi hiểu rõ dự định của thời cảnh, Tô Lăng không thể không tán thưởng biện pháp xảo diệu này của đối phương. Hơn nữa, biện pháp này đối với hắn mà nói, kỳ thật còn có tư duy lừa dối dưới đĩa đèn thì tối. Thử nghĩ, một người chơi cao cấp khai sáng cách chơi giả mạo đâm sau lưng, ở phương diện này khẳng định phi thường kiêu ngạo, cơ bản sẽ không nghĩ tới dám có người dùng cách chơi mà nó khai sáng để múa rìu qua mắt thợ trước mặt nó. Cho nên, đối với phương diện này phòng bị rất có thể sẽ nới lỏng không ít. Không thể không nói, trình độ của người chơi tên thời cảnh này đúng là cho đến trước mắt cao nhất trong số những người chơi mà Tô Lăng từng gặp. Nhưng đáng tiếc, dưới năng lực bản thân toàn chi của hắn, tất cả những gì đối phương làm đều không chỗ che thân. Ngươi đã muốn diễn, vậy thì để ngươi diễn đến cùng. Tô Lăng khẽ cười, tiếp tục đánh xe ngựa như thường. Mấy tiếng sau, một tòa thành trì chậm rãi hiện lên từ đường chân trời, lộ rõ trước mắt hắn. Ký chủ đã đi vào phạm vi thành Kempasi, đây là một tòa thành phố tràn ngập lòng trắc ẩn, xin đừng lạnh nhạt, hãy là người có lòng đồng cảm tích cực giúp đỡ người khác. Thành phố tràn ngập lòng trắc ẩn. Xem tin nhắn văn bản trong đầu, phản hồi từ năng lực bản thân toàn chi, liên quan đến quy tắc bí ẩn của tòa thành này, Tô Lăng khẽ nhíu mày. Bây giờ, bọn họ vào trò chơi không sai biệt lắm đã gần 1 tháng. Đi cùng nhau, qua nhiều thành phố như vậy. Tô Lăng phát hiện, quy tắc bí ẩn bao phủ mỗi tòa thành phố này đều là phẩm chất tốt đẹp hướng thiện tích cực. Nhưng nói thế nào đây, khi những phẩm chất tốt đẹp này đều bày ra thành quy tắc cấm kỵ cưỡng chế, không tuân theo sẽ chết, tranh luận không tránh khỏi có chút bị bẻ cong. Cũng không trách thế giới này có nhiều người ở dã ngoại như vậy, tình nguyện lưu lạc bên ngoài làm cường đạo, cũng không nguyện ý sống trong thành phố. Sống trong thành phố như vậy quá bị đè nén. Dưới sự ước thúc của cấm kỵ trên đầu, cố nhiên trị an tốt đẹp, nhưng cũng không còn sức sống. Đương nhiên, những điều này không có quan hệ gì với Tô Lăng. Khi biết cấm kỵ của tòa thành này, hắn liền theo lệ cũ cảnh cáo Trần Toa Toa ở phía sau xe, đến tòa thành tiếp theo, trước khi biết rõ cấm kỵ của tòa thành này, em nhớ kỹ không nên nói lung tung. Bình thường, Trần Toa Toa sau khi nghe xong, khẳng định sẽ rất tích cực đáp lại một câu yên tâm đi, ông chủ. Nhưng lần này, sau khi Tô Lăng nói xong, trong xe lại chậm chạp không có phản ứng. Thế là, Tô Lăng không thể không quay đầu, nhìn Trần Toa Toa trong xe qua cửa sổ phía trước, hỏi, sao không nói chuyện? Hắn kỳ thật biết vì sao, chỉ là biết rõ còn cố hỏi mà thôi. Chỉ thấy Trần Toa Toa ngượng ngùng nhìn hắn, do dự một hồi lâu,
mới cúi đầu xin lỗi, thật xin lỗi, ông chủ. Đồng hồ báo thức của em reo, em phải đi học. Trong trò chơi lại qua hơn một tuần, mà trong hiện thực đã qua mười mấy giờ. Trần Toa Toa bên kia, từ sau khi ăn tối muộn với gia đình Smith, trở về tiếp tục trò chơi đã qua một đêm. Bạch Ưng Liên bang bên kia trời đã sáng, với tư cách học sinh, Trần Toa Toa quả thực phải đi học. Trò chơi siêu duy sát này, ý thức của người trong quá trình trò chơi ở trạng thái ngủ, không hao tâm tổn sức. Trần Toa Toa tương đương với ngủ mười mấy giờ, không tồn tại vấn đề thức đêm hại sức khỏe. Nhưng vấn đề bây giờ tự nhiên không phải là chịu không nổi thức đêm. Trần Toa Toa là cảm thấy lại một lần nữa không hoàn thành trò chơi đã phải rời đi, cực kỳ xin lỗi Tô Lăng. Nhưng kỳ thật đối với Tô Lăng mà nói, Trần Toa Toa chỉ là công cụ tổng hợp độ khó trò chơi, không online kỳ thật không đáng kể, chỉ cần không chết là được rồi. Bất quá, hắn tự nhiên không thể nói thẳng như vậy. Thế là, hắn ai một tiếng thở dài, khoát tay nói, không có việc gì, em đi đi. Thấy Tô Lăng như vậy, Trần Toa Toa không khỏi càng thêm áy náy, không ngừng xin lỗi. Hai người cứ như vậy, một cái không có việc gì, một cái thật xin lỗi qua lại một hồi lâu, cuối cùng mới kết thúc bằng việc Trần Toa Toa offline. Mà hai người đạo lý đối nhân xử thế nhún nhường lần này, cũng khiến Tô Lăng không thể không dừng xe ngựa lại, ở ven đường nhún nhường xong rồi mới đi. Quá trình này, bị Thời Cảnh đã chờ lâu ngày trong thành Pasi toàn bộ thu vào đáy mắt. Chỉ thấy đứng ở trong cửa thành, giả mạo thành đội trưởng Thánh đình kỵ sĩ Raymond Varro của Thánh Bảo thành Kempasi. Thời Cảnh nhíu mày nhìn Tô Lăng dừng xe ngựa ở ven đường ngoài cửa thành, trong lòng không khỏi thầm nghĩ, hắn dừng xe ngựa ở bên ngoài làm cái gì, chẳng lẽ là phát hiện dị thường. Nhưng không nên, trước đó mặc dù phân tích hắn có lẽ có đạo cụ hoặc năng lực tìm kiếm người chơi chính xác, nhưng sau khi suy luận ra hắn tiến vào trò chơi không lâu, phương diện đạo cụ hẳn là rất không có khả năng. Thẻ định vị loại đạo cụ công năng này phi thường hiếm, ta cũng là đã trải qua mấy chục trận hình thức nhiều người, loại bỏ hơn trăm người chơi mới cuối cùng ngẫu nhiên thu hoạch được tấm thẻ này. Hắn coi như vận khí tốt, cũng phải loại bỏ không ít người chơi mới có thể ngẫu nhiên thu hoạch được đạo cụ công năng, hơn nữa còn chưa chắc là thẻ định vị. Cho nên, việc hắn có được đạo cụ tìm kiếm người chơi, cơ bản có thể loại trừ. Về phần năng lực, từ những bài viết lên án trong diễn đàn miêu tả, hắn mỗi khi đến một tòa thành phố, sẽ đi trước đại sảnh chiêu mộ tuyên bố tin tức chiêu mộ, sau đó bí mật quan sát những người đi xem tin tức chiêu mộ, trong đó có những người tồn tại khả nghi là người chơi. Người chơi cấp C trong hiện thực cũng chỉ là người bình thường, cho dù có ý thức phản trinh sát, nhưng thói quen hành vi cử chỉ của người hiện đại không phải một chốc một lát mà có thể thay đổi, bị nhìn ra rất bình thường. Nói cách khác, hắn có thể tìm kiếm chính xác đội người chơi, hẳn là nhờ loại năng lực câu cá và quan sát này. Theo một ý nghĩa nào đó, đây quả thật cũng là một loại năng lực. Người này đoán chừng trong hiện thực là nhân sĩ chuyên nghiệp phương diện này, hoặc là nói ít nhất có thể tiếp xúc đến tri thức chuyên nghiệp phương diện này. Nhưng những điều này ta đều đã cân nhắc, cố ý đuổi đồng đội kia đi, chỉ có một mình ta đến đây, hắn coi như năng lực quan sát mạnh hơn, không có lý do gì phát hiện dị thường mới đúng. Nhưng nếu không phải phát hiện dị thường, hắn tại sao lại đột nhiên dừng xe ngựa ở ven đường khi sắp vào thành? Không thể không nói, người giỏi mưu kế cũng dễ suy nghĩ nhiều. Một động tác của Tô Lăng, trong đầu Thời Cảnh liền phi tốc hiện lên rất nhiều suy nghĩ. Cũng ngay lúc trong đầu gã sinh ra các loại phỏng đoán, Tô Lăng dừng ở ven đường lần nữa chuyển động, đánh xe ngựa hướng về phía cửa thành bên này mà đến. Thời Cảnh thấy thế, cảnh giác trong lòng kéo đến mức cao nhất, nhìn chằm chằm đối phương, trong đầu nghĩ đến các loại phản ứng có thể có của đối phương, mô phỏng các biện pháp tương ứng. Nhưng cuối cùng, các loại cảnh tượng mà gã mô phỏng trong đầu đều không xuất hiện, Tô Lăng bình thản tiến vào thành Kempasi. Thời Cảnh thấy vậy, hai mắt khẽ nheo lại, một khắc sau liền khôi phục như thường, theo kế hoạch ban đầu cười nghênh đón. Hoan nghênh dũng giả của chúng ta hộ tống thánh vật đã đến. Mặc dù vừa rồi suy nghĩ nhiều có vẻ hơi quá lo lắng, nhưng cẩn thận vô ưu, gã đã thành thói quen. Một đám thánh đình kỵ sĩ, dưới sự dẫn đầu của Thời Cảnh, nghênh hướng xe ngựa của Tô Lăng. Tô Lăng thấy cảnh này, trên mặt hợp thời nhướng mày, cảnh giác đứng dậy. Một màn này Thời Cảnh nhìn thấy, ý cười trên mặt không khỏi càng đậm, xem ra đối phương quả thực không phát hiện ra điều gì dị thường. Gã lập tức cười nói, vị dũng giả hộ tống thánh vật này, xin chào, ta là đội trưởng thánh đình kỵ sĩ của thành Kempasi, Raymond Varro. Hoan nghênh đến thành Kempasi, dọc đường vất vả rồi. Ách, đội trưởng thánh đình kỵ sĩ. Tô Lăng nghe được lời này, vẻ cảnh giác trên mặt hơi sững sờ, liếc nhìn xung quanh. Thấy dân chúng ra vào thành phố xung quanh đều không phản bác câu nói này, nhao nhao hiếu kỳ nhìn về phía hắn dường như lúc này mới tin tưởng lời nói này. Vẻ cảnh giác nhanh chóng giảm bớt, Tô Lăng lập tức quan tâm hỏi, xin hỏi thánh vật giao cho ai, thù lao còn lại của ủy thác tìm ai lĩnh? Không sai, muốn lập tức tiếp nhận thánh vật, sau đó xác nhận thật giả bằng tin tức hệ thống, tốc độ phản ứng thật đúng là nhanh. Thời Cảnh đánh giá cách ứng đối của Tô Lăng trong lòng. Bất quá, gã tự nhiên không thể để đối phương đạt được, chỉ thấy gã cười trả lời, vị dũng giả này xin đừng vội, thánh vật không cần giao cho chúng ta chỉ là tới tiếp ứng ngài mà thôi. Thánh vật do chính ngài bảo quản, tiếp theo sẽ do ta dẫn đội hộ tống ngài đến Thánh Đình thành, sau đó do ngài tự mình giao cho người ủy thác. Mục đích cuối cùng của Thời Cảnh là thăm dò vĩ độ và bí ẩn tiến hóa sinh mệnh có thể tồn tại trong thế giới này, cho nên
Gã không để đối phương giao ra thánh vật, bởi vì như vậy không những không thể lấy được thánh vật, ngược lại có thể khiến đối phương hoài nghi. Bởi vậy, Thời Cảnh dứt khoát nói không cần thánh vật, vừa an tâm đối phương, tranh thủ sự tin tưởng của đối phương, vừa có thể chặt đứt ý nghĩ muốn xác nhận thật giả bằng tin tức hệ thống của đối phương. Mấy câu nói ngắn ngủi của hai người, kỳ thật đã là một phen gặp chiêu phá chiêu. Tô Lăng nghe gã nói, vẻ cảnh giác trên mặt quả nhiên lại giảm đi một chút, nói, như vậy sao, vậy thật làm phiền các ngươi. Không cần khách khí, đây là việc mà Thánh đình kỵ sĩ chúng ta phải làm. Thời Cảnh cười cười, sau đó không chút biến sắc hỏi, đúng rồi, ta thấy xe ngựa của Dũng Giả vừa rồi đã đi tới cửa thành, nhưng lại đột nhiên dừng ở ven đường không lập tức tiến vào, đây là nguyên nhân gì? Ân, khi đó các ngươi đã thấy ta đến sao? Tô Lăng nao nao, chợt trả lời, ta dừng lại là vì trợ lý của ta nói với ta rằng ngồi xe ngựa quá lâu, có chút khó chịu, sau đó ta bảo cô ấy nghỉ ngơi một chút, đợi ngủ thiếp đi ta mới tiến vào. Trợ lý, khó chịu, nghỉ ngơi. Thời Cảnh trong đầu nhanh chóng nối liền những từ ngữ này lại với nhau, lập tức hiểu rõ chuyện gì xảy ra. Trước đó gã nhìn thấy tin tức trên diễn đàn, Tô Lăng này còn mang theo một người chơi nữ qua đường, mặc dù những bài viết kia đều nói người chơi nữ này mang theo một khẩu súng ngắm, dường như am hiểu ngắm bắn, nhưng gã cũng hiểu được, đó khẳng định là ngụy trang của người chơi nữ qua đường kia. Hiển nhiên, Tô Lăng này cũng giải mã cơ chế cân bằng của trò chơi siêu duy sát, mang người chơi nữ qua đường kia bất quá là để tổng hợp độ khó trò chơi. Về phần cái gọi là khó chịu, nghỉ ngơi, hoàn toàn là nói nhảm. Rõ ràng là người chơi nữ kia có việc phải đăng xuất. Hiểu rõ điểm này, nghi hoặc trong lòng Thời Cảnh vừa rồi cũng được giải quyết. Trò chơi siêu duy sát này, theo cấp bậc của người chơi càng ngày càng cao, thời gian mỗi trò chơi cũng trở nên càng ngày càng dài. Điều này đối với người chơi bình thường mà nói, phi thường không hữu hảo, dù sao người bình thường không thể đem phần lớn thời gian đặt vào trò chơi, vẫn phải vì cuộc sống hiện thực mà bôn ba. Có thể liên tục chơi mấy giờ, đã coi như là khó có được. Mà bây giờ, trận trò chơi này bắt đầu đã hơn 20 ngày gần một tháng, trong hiện thực không sai biệt lắm là một ngày trôi qua. Những người chơi không phải chuyên nghiệp kia quả thực cũng đến lúc bị các loại việc vặt hiện thực ngăn trở, không thể không đăng xuất rời khỏi trò chơi. Nhất là người chơi cấp thấp. Bình thường người chơi có cấp bậc thấp, thời gian mỗi trận trò chơi đều ở khoảng mấy ngày, trong hiện thực cũng chính là mấy giờ. Loại trò chơi có thời gian 6 tháng, tương đương với 7 ngày trong hiện thực này, đã vượt xa thời gian mà người chơi bình thường có thể chấp nhận. Thời Cảnh hiểu rõ vì sao Tô Lăng lại dừng ở ngoài cửa thành, nụ cười trên mặt càng đậm, gã liền theo lời Tô Lăng trả lời, thật sự là vất vả cho hai vị dũng giả. Chúng ta đã chuẩn bị phòng trọ cho hai vị ở Kempasi, hai vị không bằng trước theo chúng ta đến lữ quán nghỉ ngơi, chờ nghỉ ngơi tốt rồi chúng ta lại xuất phát đi Thánh đình thành. Đã không phải là vì phát hiện điều gì dị thường, vậy kế hoạch của gã có thể tiếp tục thực hiện. Tô Lăng nhìn Thời Cảnh đang giả trang đội trưởng Thánh đình kỵ sĩ Jaymon Varro, tiếp tục phối hợp với đối phương diễn, trên mặt ra vẻ trầm ngâm một lát, cuối cùng gật đầu, được. Bởi vì hắn là người chơi cấp S duy nhất trong toàn trường, hệ thống vì cân nhắc cơ chế cân bằng, nên hắn nhất định phải đảm bảo an toàn cho nhân vật mà Trần Toa Toa dấn thân vào. Mà bây giờ Trần Toa Toa rời khỏi trò chơi, hắn tương đương với việc phải bảo vệ một bộ thi thể, nếu cứ như vậy mang theo Trần Toa Toa đi chung kết quả thực sẽ có bất tiện. Hơn nữa, cứ như vậy đi chung kết hắn cũng không muốn. Hắn còn chưa thăm dò nguồn gốc của thánh vật, chưa lợi dụng những thánh vật này để nâng cao thuộc tính của mình, tận dụng tối đa lợi ích của trận trò chơi này. Ngoài ra, hắn cũng chưa hiểu rõ sâu sắc về nguồn gốc của thế giới kỳ huyễn này, tìm kiếm sự tồn tại của duy khí. Cuối cùng là, còn có hai đội người chơi khác chưa tới vòng trong thành phố, còn thiếu hai thánh vật từ những đội người chơi bị nguyền rủa bởi sức mạnh bí ẩn mà chết. Tô Lăng đã tìm lại được những thánh vật mà những đội người chơi này phụ trách hộ tống, trong mấy ngày loại bỏ người chơi này. Sức mạnh bí ẩn nguyền rủa, Tô Lăng mặc dù gọi đùa là thu hẹp vòng độc nhưng kỳ thật không hoàn toàn giống. Có phản hồi của năng lực bản thân toàn chi, hắn biết rõ sức mạnh bí ẩn nguyền rủa chỉ cần có thể đến tòa thành tiếp theo trong thời gian quy định là được. Về phần sau khi đến, là nghỉ ngơi hay lập tức rời đi, hoặc là quay lại đường cũ đều không có hạn chế. Tô Lăng biết vị trí cụ thể của những đội người chơi bị nguyền rủa bởi sức mạnh bí ẩn mà chết. Cho nên, khi hắn đóng vai NPC tuyên bố nhiệm vụ kỳ ngộ, hắn sẽ để những đội người chơi kia đi những nơi này, thử nghiệm quy tắc hạn chế của sức mạnh bí ẩn nguyền rủa, đồng thời đem những thánh vật mà những đội người chơi bị nguyền rủa bởi sức mạnh bí ẩn mà chết kia hộ tống mang về. Những đội người chơi kia sau khi phát hiện những thánh vật này, còn tưởng rằng là phần thưởng do nhiệm vụ mang đến, càng thêm tin tưởng hắn. Sau đó, dưới sự dụ hoặc của phương pháp sử dụng thánh vật, những đội người chơi này toàn bộ đều đem thánh vật mang về, dâng cho Tô Lăng. Làm như vậy mặc dù hơi thiếu logic, có khả năng bị trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát liệt vào dấu hiệu khả nghi, trở thành một bộ số liệu phân tích năng lực của hắn, nhưng vì nhanh chóng, lại tận dụng tối đa để nâng cao thực lực của mình, đây cũng là không có cách nào khác. Việc không chê vào đâu được cuối cùng chỉ là số ít, cho dù Tô Lăng có được năng lực bản thân toàn chi, cũng không thể làm tất cả mọi việc đều hoàn hảo. Việc hắn có thể làm là cố gắng lừa gạt trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát, không cho trí tuệ nhân tạo thu thập được nhiều số liệu hơn về hắn để tiến hành phân tích. 3 điểm trên chính là tất cả những việc Tô Lăng muốn làm trong trận trò chơi này. Khi chưa hoàn thành 3 việc này, Tô Lăng cũng không muốn kết thúc nhiệm vụ này. Bởi vậy,
Sau khi nghe Thời Cảnh giả trang đội trưởng Thánh Đình kỵ sĩ nói, hắn liền thuận thế đồng ý, chuẩn bị tạm thời ở lại thành phố Kempasi này, hoàn thành những việc muốn làm đồng thời, cũng tiện chờ Trần Toa Toa đăng nhập. Vậy thì tốt, Dũng giả xin theo chúng ta đến. Thời Cảnh nghe Tô Lăng trả lời xong, tiếp tục cười nói, sau đó dẫn Tô Lăng đến nhà trọ mà gã đã chuẩn bị. Thế là, hai người mang trong lòng những toan tính riêng, vai sóng vai ngồi trên vị trí người đánh xe, lái xe ngựa đi trên đường phố thành Kempasi, cuối cùng dừng lại trước một nhà trọ. Hai vị Dũng giả, đây chính là nhà trọ mà chúng ta đã chuẩn bị cho. Đưa tới nơi, Thời Cảnh không kiếm cớ ở lại, trực tiếp lựa chọn từ biệt, tiếp theo mời hai vị Dũng giả nghỉ ngơi thật tốt. Nếu có vấn đề gì hoặc là nghỉ ngơi tốt, chuẩn bị xuất phát, có thể tùy thời đến Thánh Bảo tìm ta, Thánh Đình kỵ sĩ Kempasi tùy thời chờ đợi hai vị Dũng giả. Tốt, vậy làm phiền đội trưởng Raymond. Tô Lăng nghe xong, cũng lịch sự đáp lời. Sau đó, hai bên liền tách ra. Tô Lăng xuống xe ngựa, buộc dây cương, đem Trần Toa Toa đang trong trạng thái ngủ say sau khi offline trong xe ôm vào phòng trọ. Còn Thời Cảnh thì dẫn đội Thánh Đình kỵ sĩ rời đi, quay về Thánh Bảo Kempasi. Tuy nhiên, Thời Cảnh vừa trở về Thánh Bảo, liền lập tức gọi riêng một Thánh Đình kỵ sĩ, cười phân phó, "Han, ngươi lập tức đến Thánh Đình Thần Điện báo cáo một chút việc hai vị dũng giả hộ tống thánh vật đến Kempasi, để bên kia chuẩn bị tiếp ứng, chúng ta đợi hai vị dũng sĩ nghỉ ngơi xong sẽ lập tức xuất phát." Thời Cảnh cũng không biết quá trình nhiệm vụ tiếp theo là như thế nào, cho nên gã chuẩn bị gọi một Thánh Đình kỵ sĩ của thế giới này đi tìm hiểu. Còn về việc tại sao gã không tự mình đi, có 3 nguyên nhân, một là gã cần ở lại thành Kempasi, tùy thời giám thị nhất cử nhất động của Tô Lăng, tránh việc đối phương phát hiện điều gì bất thường. Thứ hai là, Raymond Varro mà gã thay thế còn có một Thánh Đình kỵ sĩ khác mất tích, gã cần đi giải thích nguyên nhân biến mất của đối phương. Về phần nguyên nhân thứ ba, là gã sợ mình đi, vạn nhất trực tiếp hoàn thành nhiệm vụ, kết thúc trận trò chơi này, vậy thì hỏng bét. Trong thông báo nhắc nhở ban đầu của trận trò chơi này, không hề nói chỉ có một đội người chơi có thể hoàn thành nhiệm vụ. Trong thông báo nhắc nhở chỉ nói, đội người chơi đưa một kiện thánh vật trở lên đến Thánh Đình Thần Điện là có thể hoàn thành nhiệm vụ. Tin tức này chỉ là ám chỉ đưa càng nhiều thánh vật đến Thánh Đình Thần Điện có thể nhận được đánh giá trò chơi cao hơn, ám chỉ các đội người chơi tranh đoạt thánh vật mà thôi. Bởi vậy, Thời Cảnh sợ tùy tiện đi, vạn nhất liền kích hoạt nhiệm vụ hoàn thành, vậy thì hỏng việc. Cho đến bây giờ, gã còn chưa tăng lên thuộc tính bản thân, cũng chưa thăm dò qua thế giới này, còn sử dụng một tấm thẻ đạo cụ công năng, một tấm thẻ vũ khí không kém phần chân quý. Nếu cứ như vậy kết thúc trận trò chơi này, gã sẽ cực kỳ thiệt thòi. Nhưng không hiểu rõ quá trình nhiệm vụ lại không được, không cẩn thận rất dễ lộ sơ hở bị đối phương phát hiện. Dù sao đối phương cũng là người chơi cấp A, một chút lơ là rất có thể sẽ bị đối phương nhìn ra sơ hở. Sau khi sử dụng thẻ định vị xác định vị trí của Tô Lăng, gã lập tức chạy tới đây với tốc độ cao nhất, căn bản không kịp về mặt thời gian. Mà dưới sự vội vàng như vậy, chuẩn bị của gã cũng không được đầy đủ. Đây cũng là một trong những nguyên nhân gã tỏ ra hào phóng, không nhắm vào nhiều thánh vật trên tay Tô Lăng, giữ đối phương ở lại thành Kempasi. Hiện tại, đã lừa gạt giữ đối phương ở lại, gã nhất định phải biết quá trình nhiệm vụ sau khi có được thánh vật trước khi lên đường. Thánh Đình kỵ sĩ tên Han kia, nghe Thời Cảnh phân phó xong, đầu tiên là khẽ giật mình, nhưng vẫn nhanh chóng phục tùng nói, "Vâng." Sau đó, Thánh Đình kỵ sĩ tên Han của thế giới này liền rời khỏi thành Kempasi, đi về phía trung tâm của mảnh đất này, Thánh Đình thành. Mà tình huống này, tự nhiên cũng được phản hồi đến trong đầu Tô Lăng trong khách sạn. Thời Cảnh phân phó Thánh Đình kỵ sĩ nhất giai Han Wei của thế giới này đi về phía Thánh Đình thành, báo cáo với Thánh Đình Thần Điện việc ký chủ đã đến, cũng để bên kia chuẩn bị sẵn sàng tiếp đón. Xem tin nhắn văn bản phản hồi trong đầu, Tô Lăng đang nằm trên giường trong khách sạn không khỏi khẽ cười. Lúc này, nếu hắn có hành động xuất kỳ bất ý, nhất định có thể khiến Thời Cảnh lộ sơ hở. Tuy nhiên, hắn tự nhiên sẽ không làm như vậy. Hắn và Thời Cảnh đều là những người có mộng tưởng, không chỉ đơn thuần muốn hoàn thành nhiệm vụ. Vừa vặn hắn cũng không biết sau khi đi Thánh Đình thành, quá trình nhiệm vụ trò chơi tiếp theo là như thế nào. Chẳng bằng mượn Thánh Đình kỵ sĩ nhất giai Han Wei của thế giới này đi dò đường, dù sao hắn lúc vào thành đã có liên quan với những Thánh Đình kỵ sĩ nghênh đón hắn này. Han Wei này cũng ở trong đó. Hắn chỉ cần tĩnh chờ đối phương đến Thánh Đình thành báo cáo việc hắn đã đến cho Thánh Đình Thần Điện, xem Thánh Đình Thần Điện ra phân phó như thế nào là được. Hơn nữa hắn còn có thể biết được quá trình nhiệm vụ tiếp theo sớm hơn Thời Cảnh, sớm hơn tiến hành bố cục. Đương nhiên, hắn khẳng định không thể cứ như vậy nhàn rỗi. Người chơi cấp A như Thời Cảnh, giỏi mưu kế đồng thời, cũng dễ đa nghi. Nếu hắn cứ nằm yên lặng chờ, ngược lại sẽ khiến đối phương hoài nghi. Cho nên, hắn phải hành động. Nghĩ đến đây, Tô Lăng lập tức đứng dậy rời giường, đi ra nhà trọ, hướng về thánh bảo của thành Kempasi mà đi, còn Trần Toa Toa thì bị hắn đặt ở trong phòng trọ. Có phản hồi giám sát của bản thân Toàn Chi, hai đội người chơi cấp B khác cũng chưa chạy tới vòng trong thành phố, lại thêm Thời Cảnh muốn diễn kịch, an toàn của Trần Toa Toa ngược lại không cần phải lo lắng. Hơn nữa, hắn cũng không muốn biểu hiện quá mức quan tâm đến sự sống chết của Trần Toa Toa, để tránh bị Thời Cảnh phát hiện hắn còn có độ khó ẩn là phải đảm bảo an toàn cho Trần Toa Toa. Dù sao, có phản hồi giám sát của bản thân Toàn Chi, có tình huống như thế nào hắn đều có thể lập tức chạy về. "Xin chào, Dũng giả,
xin hỏi có gì cần giúp đỡ không? Khi Tô Lăng đi vào thánh bảo của thành Kempasi, Thánh đình kỵ sĩ canh giữ ở cửa ra vào thánh bảo, lập tức lên tiếng hỏi. Hai bên mới gặp nhau ở cửa thành không lâu, tự nhiên không có chuyện không biết nhau. Tô Lăng vừa cười vừa nói, xin chào, ta muốn đến thư viện thánh bảo tràn ngập tri thức uyên bác và thần thánh để xem sách, không biết có được không? Thời Cảnh mỗi khi đến một tòa thành phố, lập tức sẽ đi tìm sách lịch sử trong hiệu sách bản địa, tìm tòi quy tắc cấm kỵ của tòa thành đó, đồng thời cũng làm sâu sắc thêm hiểu biết về thế giới này. Tô Lăng không cần làm như vậy, hắn chỉ cần tiếp xúc với thổ dân của thế giới bản địa, liền có thể biết được rất nhiều thông tin từ thông tin kinh nghiệm sống của những người thổ dân này. Bất quá, đó là trong tình huống không ai biết. Hiện tại, cùng với người chơi cấp A Thời Cảnh ở cùng một thành, hơn nữa mọi người đang diễn kịch với nhau, hắn tự nhiên cũng phải làm ra vẻ. Thư viện thánh bảo sao? Nghe Tô Lăng nói, lông mày của Thánh đình kỵ sĩ thủ vệ hơi nhíu lại. Thư viện thánh bảo, bình thường chỉ có Thánh đình kỵ sĩ mới có thể đi vào, hoặc là đội trưởng kỵ sĩ đồng ý mới có thể đi vào. Bởi vậy, đối với yêu cầu này của Tô Lăng, Thánh đình kỵ sĩ thủ vệ không dám tự ý quyết định. Tuy nhiên, nghĩ đến việc vừa mới nghênh đón đối phương ở cửa thành, hơn nữa đội trưởng còn dặn dò đối phương có vấn đề gì có thể trực tiếp đến thánh bảo. Thế là, Thánh đình kỵ sĩ thủ vệ nói, xin ngài chờ một chút, ta đi hỏi đội trưởng. Nói xong, Thánh đình kỵ sĩ thủ vệ liền đi vào trong thánh bảo, nói yêu cầu này của Tô Lăng cho Thời Cảnh đang giả mạo đội trưởng kỵ sĩ. Hắn muốn đến thư viện thánh bảo đọc sách. Nghe Thánh đình kỵ sĩ thủ vệ báo cáo, Thời Cảnh hơi nhíu mày, trong lòng cũng không bất ngờ. Đi đến nơi lạ lẫm, cách nhanh nhất để hiểu rõ nơi lạ lẫm này chính là đọc sách của nơi lạ lẫm này, nhất là sách loại lịch sử nhân văn. Đối phương là người chơi cấp A, có thể nghĩ tới điểm này gã cũng không bất ngờ. Thời Cảnh mặc dù có ý muốn ngăn cản đối phương, nhưng vì kế hoạch sau này, gã cuối cùng vẫn cười gật đầu nói, nếu dũng giả muốn xem, vậy thì dẫn đi thôi. Nhận được phân phó của Thời Cảnh, Thánh đình kỵ sĩ thủ vệ kia lập tức trở về đại môn thánh bảo, nói với Tô Lăng, đội trưởng đồng ý, dũng giả tiên sinh xin mời đi theo ta. Nói xong, liền dẫn đường ở phía trước, cảm ơn. Tô Lăng lễ phép nói cảm ơn, sau đó đi theo đối phương. Rất nhanh, Thánh đình kỵ sĩ thủ vệ liền dẫn Tô Lăng đến thư viện thánh bảo. Dũng giả tiên sinh, ngài cứ từ từ xem, ta về trước vị trí trực. Thánh đình kỵ sĩ thủ vệ đưa Tô Lăng đến nơi, nói một tiếng, sau đó liền rời khỏi thư viện. Tô Lăng cười nói cảm ơn với bóng lưng rời đi của đối phương, sau đó liền bắt đầu tìm sách trong thư viện lớn như vậy. Trong tin nhắn văn bản phản hồi của bản thân Toàn Chi, Thời Cảnh mỗi khi đến thư viện của một tòa thành phố, đầu tiên sẽ tìm kiếm sách lịch sử nhân văn. Tô Lăng liền cũng theo phương pháp này, bắt đầu tìm kiếm giá sách chứa loại sách này trong từng dãy giá sách. Rất nhanh, hắn liền tìm được. Tiếp theo, hắn bắt đầu tìm kiếm trong giá sách này, đầu tiên là lấy hai cuốn sách Thánh Quang Ký Lục và Thánh Đình Kỵ Sĩ Ký Lục mà Thời Cảnh đã từng xem ra. Sau đó, hắn mới chậm rãi đi lại giữa các giá sách khác, bắt đầu tìm kiếm những cuốn sách mà hắn cảm thấy có khả năng liên quan đến thánh vật. Chỉ một lát sau, hắn liền ôm một chồng sách cao từ trong lối đi nhỏ giữa các giá sách đi ra, đi tới trước bàn cung cấp cho người ngồi trong thư viện. Sau khi đặt chồng sách xuống, hắn liền ngồi xuống bắt đầu vừa xem, vừa lưu ý động thái của vị Thánh đình kỵ sĩ nhất giai Han Wei đang chạy tới Thánh đình thành kia.